안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 오랜만에 뵙습니다. Lâu lắm rồi mới gặp lại mọi người ạ. 어제처럼 Cảm giác như ngày hôm qua ạ. 살이 많이 쪘네요. Mọi người cũng đã tăng ký nhiều ạ. 나이도 많이 드셨고 Mọi người cũng đã nhiều tuổi lên ạ. 다 5살 더 드셨네, 그죠? Mọi người cũng tăng lên 5 tuổi hết rồi đúng không ạ? 저도 이렇게 5살 먹었어요. 저도 5살 더 먹었습니다. Tôi cũng nhiều lên 5 tuổi rồi ạ. 네, 너무 반갑습니다. Rất là vui khi gặp lại mọi người ạ. 잠깐 기도드리고 Chúng ta 시작하겠습니다. cầu nguyện và bắt đầu ạ. 은혜를 주시고 또 그래서 구원해 주신 하나님께 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng ban cho ân điển và cứu vớt chúng con. 또 주님께서 저희 영혼들을 사랑하셔서 또 피를 흘리시고 구원해 주신 것 감사합니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã yêu thương linh hồn, đổ huyết xuống và cứu vớt linh hồn. 주님이 우리에게 주신 또 소망 덕분에 우리가 살고 있음에 감사드립니다. Và chúng con cảm tạ vì nhờ ước vọng mà Chúa ban cho chúng con mà chúng con đang được sống. 여기 있는 형제자매들도 주님께서 하나하나 또 사랑하시고 또 함께 하심을 감사드립니다. Chúng con cảm tạ bởi vì Chúa yêu thương từng người và ở cùng những người ở đây. 오늘 또 모아주시고 또 함께 하나님 말씀을 생각할 수 있도록 도와주신 것 감사합니다. Chúng con cũng cảm tạ ơn Chúa vì ngày hôm nay Ngài gom lại và cho mọi người cùng nghe lời của Chúa. 우리 인생 전체를 다 드려도 부족함을 알고 있습니다. Và chúng con biết được rằng dù ở đây tất cả như thế này cũng là thiếu. 항상 우리 인생 전체를 통해 하나님 영광 받으시기를 원합니다. Chúng con mong muốn rằng luôn thông qua cuộc đời của chúng con mà Đức Chúa Trời nhận được vinh quang. 또 말씀을 통해서 우리에게 힘과 또 용기와 위로를 주시기를 구합니다. Nguyện xin Chúa Ngài cũng ban cho chúng con sức mạnh, sức lực thông qua lời của Chúa. 예수님의 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen. 우리 성경 창세기 22장 Chúng ta cùng mở sách Sáng Thế Ký đoạn 22 ạ. Sáng Thế Ký đoạn 22 ạ. 1절입니다. 1절. Câu 1 ạ. 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc. Sau các việc đó, Đức Chúa Trời thử nghiệm Abraham. Ngài gọi ông Abraham, ông thưa, dạ có con đây. 그리고 7절입니다. 7절. Và câu 7 ạ. 7절 함께 읽겠습니다. Câu 7 chúng ta cùng đọc. 이삭이 nói 그 với 아비 아브라함에게 말하여 cha 가로되 mình, 내 thưa 아버지 cha, 아니 ông 그가 đã, 가로되 con 내 ơi, 아들아 cha đây. 내가 여기 Isaac hỏi, 있노라 củi và 이삭이 lửa đã 가로되 sẵn sàng, nhưng 불과 trên con 나무는 ở đâu 있거니와 để dâng tế 번제 lễ 어린 thiêu? 양은 어디 있습니까? 그리고 마지막으로 11절입니다. Câu cuối cùng, câu 11. Câu 11 ạ. 읽어드리겠습니다. 여호와의 사자가 하늘에서 그를 불러 가라사대 아브라함아 아브라함아 하시는지라 아브라함이 가로되 내가 여기 있나이다 하매 Nhưng thiên sứ của Đức Giê-hô-va từ trời gọi ông Abraham, Abraham, ông thưa có con đây. 네. 세 구절을 읽었는데 Chúng ta vừa đọc 3 câu ạ. 혹시 이게 여기서 반복되는 단어가 있는데 눈치채셨을까요? Mọi người đã thấy được cái câu mà hay lặp lại ở đây là gì chưa ạ? 네. 여기. đây ạ. 여기. Đây. 여기 있습니다. 여기 Có con đây. 이제 세 번 다 아브라함이 대답한 거고요. Cả 3 lần Abraham đều nói như vậy à? 그래서 여기가 참 중요한 것 같습니다. Và ở đây khá là quan trọng à? 세 번이나 나오니까 Tại vì xuất hiện những 3 lần ạ. 이 여기가 무엇인지 생각을 많이 해보려고 합니다. Và chúng ta sẽ cùng suy nghĩ xem ở trong này có ý nghĩa gì à? 창세기 22장은 하나님이 아브라함에게 너의 사랑하는 독자 이삭을 바쳐라 이 내용으로 유명합니다. Ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 22 nổi tiếng với nội dung Đức Chúa Trời thử nghiệm Abraham hãy dâng con trai yêu thương của mình lên cho Đức Chúa Trời ạ. 그래서 2절에 보시면 Ở câu 2 ạ. 하나님이 아브라함에게 너의 아들, 너의 사랑하는 독자 이삭을 데리고 번제로 드리라 이렇게 Đức Chúa 말씀하시죠. Trời phán rằng hãy dẫn con trai của con, đứa con một mà con yêu dấu là Isaac, đến dâng cho Đức Chúa Trời làm tế lễ thiêu. 사실 이
명령은 참 이상한 명령입니다. Cái mệnh lệnh này là mệnh lệnh khá là kỳ lạ. 하나님이 정말 이렇게 사람의 생명을 제물로 받으시는 분인가? Đức Chúa Trời có phải là đấng mà thực sự muốn dâng tế lễ là sinh mạng của con người không? 그러지는 않습니다. Không phải như vậy à? 원래 이렇게 다른 신이 사람의 생명을 요구를 합니다. Thần khác thì yêu cầu sinh mạng của con người à? 사람을 이제 뭐 아들을 내게 바쳐라 그러면 내가 너에게 전쟁의 승리를 주겠다. Ví dụ như là nếu dâng con trai của con lên thì ta sẽ cho con chiến thắng. 뭐 아들을 죽여서 내게 바치면 내가 너의 집안을 부자가 되게 해주겠다. Hoặc ví dụ nếu dâng con của con lên cho ta thì ta sẽ khiến cho gia đình của con giàu có. 근데 하나님은 그런 분은 아니죠. Nhưng mà Đức Chúa Trời không phải là đấng như vậy à? 하나님이 갑자기 이제 이 아브라함에게 이런 명령을 하는 겁니다. Đức Chúa Trời đột ngột đưa ra mệnh lệnh này với Abraham ạ. 이거는 뭐 이상한 신의 그런 명령은 아니잖아요. Ở đây không phải là một cái mệnh lệnh kỳ lạ của một thần à? 하나님이 사실은 아브라함의 믿음을 시험하는 겁니다. Thực tế là Đức Chúa Trời muốn thử đức tin của Abraham ạ. 진짜 믿음이 있는가? Thực sự là ông có đức tin hay không? 그 믿음이 무엇인지는 여기 창세기 22장에 기록되어 있지는 않고요. Và ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 22 này không có ghi chép được đức tin này là đức tin gì ạ? 근데 이 답은 이제 히브리서 11장에 기록이 되어 있습니다. Nhưng mà đáp án được ghi chép ở trong sách Hebrew đoạn 11 à? 그래서 아브라함에게는 하나님께서 사람을 살리는 능력이 있음, 이걸 믿는 믿음이 있습니다. Abraham có đức tin, tin rằng Đức Chúa Trời là đấng có thể cứu sống sinh mạng à? 왜냐하면 하나님께서 이삭을 통해서 자손을 주시겠다 약속하셨기 때문이죠. Bởi vì rõ ràng Đức Chúa Trời đã hứa rằng thông qua Isaac Đức Chúa Trời sẽ ban cho ông dòng dõi à? 그래서 이삭을 하나님께 바쳐도 다시 이삭이 살아날 거라고 믿었습니다. Bởi vậy nên ông tin rằng cho dù dâng Isaac lên cho Đức Chúa Trời thì ông sẽ nhận lại à? 부활이죠, 부활. Đó là sự phục sinh à? 그러니까 우리가 예수님의 부활을 믿잖아요. Chúng ta tin vào sự phục sinh của Chúa đúng không ạ? 사실 아브라함도 똑같이 부활을 믿었던 사람입니다. Thực tế Abraham cũng là người tin vào sự phục sinh à? 이거 잠깐 잡으시고 Chúng ta cùng đánh dấu lại sách này ạ. 히브리서 11장 잠깐 Mở sang 보시겠습니다. Hebrew đoạn 11 à? 답은 항상 나중에 오지요? Đáp án luôn đến từ đằng sau đúng không ạ? 아시죠? Mọi người đều biết đúng không ạ? 답은 먼저 오지 않습니다. Đáp án không đến từ trước à? 나중에 옵니다. Sau này mới đến ạ. 히브리서 11장 Đoạn 11 17절 câu 17 ạ. 함께 읽어볼까요? Chúng ta cùng đọc. Bởi đức Abraham tin, 시험을 Abraham 받을 때 dâng Isaac 믿음으로 trong 이삭을 khi bị 드렸으니 thử nghiệm. Ông 저는 sẵn sàng 약속을 hiến 받은 dâng đứa 자로 con 된 một 그 đã 독생자를 nhận được theo lời hứa. 어떻게 아브라함이 하나님의 그 명령을 받고 자식을 드릴 수 있었을까? Làm thế nào mà Abraham có thể nhận mệnh lệnh đó và dâng con trai của mình lên à? 믿음이잖아요. Đó là bởi đức tin à? 이 믿음은 미신이 아니죠. Đức tin này không phải là mê tín à? 뭔가 확실한 내용이 있어요. Nó có nội dung tin chắc chắn à? 우리는 진짜 믿음이 있습니다. Chúng ta thực sự có đức tin à? 믿음의 근거가 있고 Có căn cứ của đức tin à? 믿음의 대상이 확실하지요. Đối tượng tin của chúng ta rõ ràng ạ. 18절에 Câu 18 à? 저에게 이미 말씀하시기를 내 자손이라 칭할 자는 이삭으로 말미암으리라 하셨으니 Là đứa con mà Đức Chúa Trời có phán chính qua Isaac con sẽ có một dòng dõi được gọi bằng tên con. 19절 함께 Câu 읽겠습니다. 19 chúng ta cùng đọc. Ông tự nghĩ rằng Đức Chúa Trời có quyền khiến kẻ chết sống lại, nói theo nghĩa bóng. Ông thật đã nhận lại con mình từ cõi chết. 예, 아브라함은 하나님께서 죽은 사람을 살릴 수 있다는 걸 믿은 거죠. Abraham tin được rằng Đức Chúa Trời là đấng có thể cứu kẻ chết sống lại à? 그래서 아브라함에게 하나님께서 자식을 바쳐라 했잖아요. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời đã phán với Abraham rằng hãy dâng con trai mình lên à? 그때 아브라함이 주저함 없이 이 자식을 바치려고 결정을 했고요. Và lúc đó thì Abraham đã đưa ra quyết định mà không chần chờ sẽ dâng con mình lên à? 이유는 이 아들이 죽더라도 반드시 다시 살아날 거니까. Lý do đó là bởi vì ông tin chắc chắn rằng dù con trai này chết thì cũng sẽ được cứu sống à? 살아나야 또 결혼을 해서 아이를 낳고 그럴 거 아니에요. Và sẽ sống lại rồi kết hôn sinh con à? 생각해 보면 아브라함에게 진짜 믿음이 있었던 겁니다. Nếu mà suy nghĩ về điều này thì chúng ta thấy được rằng Abraham là một người thực sự có đức tin à? 세상에서 뭐 부자가 되고 혹은 전쟁에서 승리를 하고 이런 세상적인 기대가 아니고 Cái này nó không phải là sự trông đợi rằng sẽ được thành công ở trong thế gian hay là trở thành một người chiến thắng trong một trận chiến à? 죽음 이후에 대한 믿음이죠. Đây là đức tin sau khi cái chết đúng không ạ? 예수님이 죽고 부활하신 것처럼 Giống như việc Đức Chúa Giêsu đã chết đi và sống lại, phục 우리도 sinh lại. 죽지만 부활할 겁니다. Nhưng mà chúng ta cũng vậy, mặc dù chết đi nhưng sẽ phục sinh à? 아브라함도 우리랑 똑같은 믿음을 갖고 있었어요. Abraham cũng đã mang theo một đức tin giống như chúng ta. 그래서 아브라함은 아들을 바치려고
실제로 데려갑니다. Bởi vậy nên trên thực tế Abraham đã dẫn con trai mình đến để dâng lên à. 제가 말씀드린 것처럼 답은 뒤에 있습니다. Và cái mà thầy đã nói đáp án là nằm ở phía đằng sau à. 에덴 동산이 어디 있습니까? Vườn Eden nằm ở đâu à? 네. 에덴 동산이 저기 중동에 있었죠. Vườn Eden nằm ở Trung Đông đúng không ạ? 근데 그 에덴 동산이 어디 갔죠? Nhưng mà vườn Eden đó bây giờ đi đâu ạ? 답은 어디에 있죠? Đáp án nằm ở đâu ạ? 뒤에 있어요. Ở phía đằng sau ạ. 에덴 동산은 창세기에 나오죠. Vườn Eden được nói đến trong Sáng Thế Ký đúng không ạ? 근데 에덴 동산이 어디 갔느냐는 에스겔서에 나옵니다. Còn việc vườn Eden đã đi về đâu được nằm ở trong sách Ê-xê-chiên à? 답을 나중에 알 때가 많습니다. Có nhiều cái là chúng ta sẽ biết đáp án sau này à? 나중에 하나님께서 답을 알려주십니다. Sau này Đức Chúa Trời mới cho biết đáp án à? 요번 아이들이 10명 있었는데 다 갑자기 죽었죠? Job có 10 con nhưng cả 10 đứa con đều đã chết đúng không ạ? 재산이 다 없어졌습니다. Ông đã 갑자기. mất hết tài sản đúng không ạ? 고민을 많이 했죠. Ông đã suy nghĩ rất nhiều đúng không ạ? 친구들이 와서 죄 때문이다 막 그렇게 욥을 비난을 했습니다. Bạn bè của Job đến và phàn nàn với ông rằng chắc do tội của ông à? 답이 거기 있지는 않았죠. Nhưng mà đáp án không nằm ở đó đúng không ạ? 답은 나중에 나왔습니다. Đáp án sau này mới có à? 내가 왜 여기 있는지, Sao mình ở đây? 내가 왜 어떤 고난을 지나고 있는지 Sao mình lại gặp và đang trải qua những khổ nạn này? 지금 모를 수 있어요. thể. 모르죠. 거의 모르죠. Có thể bây giờ mình không biết, gần như là mình không biết à? 나중에 알 겁니다. Nhưng mà sau này sẽ biết à? 세상에서 모르면 뭐 천국 가면 반드시 알 겁니다. Ở trên thế gian này mình chưa biết thì có thể nhất định trên thiên đàng mình sẽ biết à? 하나님의 그 이유는 굉장히 정당하시고 Đức Chúa Trời là đấng rất chính đáng về lý do à? 항상 옳습니다. Ngài luôn đúng à? 지금 그냥 우리가 모를 뿐입니다. Chỉ là bây giờ chúng ta không biết thôi à? 성경 처음부터 끝까지 읽으면 답을 하나씩 찾습니다. Chúng ta đọc từ đầu đến cuối của Kinh Thánh sẽ tìm được từng đáp án à? 그냥 그 사건 속에서 답을 찾으면 없을 때가 많이 Có 있습니다. nhiều lúc mà chúng ta sẽ không tìm được đáp án ở trong sự việc đó à? 왜 나에게 이런 일이 갑자기? Tại sao đột nhiên lại có việc này xảy ra với mình? 왜 저분이 나에게 상처를? Tại sao người kia lại gây tổn thương cho mình? 지금 답이 없을 수 Bây giờ 있어요. có thể không có đáp án à? 지금 답을 찾으려고 할 필요는 없습니다. Bây giờ mình không cần nhất thiết là phải tìm kiếm đáp án cho điều đó à? 그냥 기다려서 계속 주 안에 있다 보면 답이 나옵니다. Mà mình cứ tiếp tục chờ đợi và ở trong Chúa thì sẽ có được đáp án à? 그렇죠? Đúng không ạ? 예, 창세기 22장 다시 Chúng ta mở lại 가보겠습니다. Sáng Thế Ký đoạn 22 à? 예, 여기 창세기 22장에 세 번의 여기 아까 찾았죠? Sáng Thế Ký đoạn 22 ở trong này còn xuất hiện 3 lần từ có con đây đúng không ạ? 그래서 22장 1절에 내가 여기 있습니다. Đoạn 22 câu 1 có nói. 1절에 Câu 1 ạ. Dạ có con đây. 여기. Có con đây. 그리고 7절에 Câu 7. 아브라함이 아들 이삭에게 대답을 합니다. Abraham trả lời con trai của mình là Isaac ạ. 내가 여기 있다. Cha đây. 그리고 11절에는 Câu 11 ạ. 하나님의 사자가 아브라함을 부릅니다. 천사가. Thiên sứ của Đức Chúa Trời gọi Abraham ạ. 그때 아브라함이 내가 여기 있습니다. Lúc đó Abraham cũng nói có con đây ạ. 여기. 그죠? Có con đây. 이 같은 말이지만 사실 내용은 완전히 다릅니다. Mặc dù cùng là một lời nhưng mà nội dung của nó hoàn toàn khác nhau ạ. 첫 번째 여기는 하나님의 명령을 듣기 전에 여기 있죠. Có con đây ở câu đầu tiên tức là trước khi nghe mệnh lệnh của Đức Chúa Trời ạ. 어딘가에 있었는데 그때 하나님이 부른 거예요. Lúc đó ông đang ở đâu đấy nhưng mà nhận được sự kêu gọi của Đức Chúa Trời ạ. 어딘가에 있었는데 하나님이 부른 거예요. Ở đâu đó nhưng nhận được sự kêu gọi của Đức Chúa Trời ạ. 그리고 7절에서는 뭔가를 하고 있는데 아들이 아버지를 부른 거죠. Lúc câu 7 ạ là ông đang làm gì đó và con trai lúc này gọi ông ạ. 그죠? Đúng không ạ? 뭔가를 하고 있습니다. Tức là ông đang làm gì đó ạ. 그런 여기가 있어요. Nên là có ở đây ạ. 그리고 11절에 여기는 Còn có con đây ở câu 11 ạ. 뭔가가 끝나는 여기입니다. Đó là sau khi mà ông làm cái gì đó xong ạ. 그래서 마지막으로 11절에는 그만하라라는 뜻의 여기가 있습니다. Và cái từ có con đây ở câu 11 gần như có nghĩa là dừng lại ạ. 충분하다. Đủ rồi. 뭐 통과했다. Thông qua rồi. 시험에 합격했다. Đã đạt thử thách rồi. 근데 좀 쉬어라. Bây giờ nghỉ đi. 뭐 그런 여기가 있습니다. Cái từ có ở đây có nghĩa như vậy à? 세 번의 여기, 즉 우리도 다 그 중에 이 셋 중에 하나 속에 계속 살아가고 있습니다. Và 3 cái từ có ở đây như vậy cũng giống như chúng ta đang sống ở trong một cái có ở đây nào đó ở trong này ạ. 1절에서 Ở trong câu 1 ạ. 하나님이 아브라함을 부르셨습니다. Đức Chúa Trời đã kêu gọi Abraham ạ. 어디서 불렀을까요? Đức Chúa Trời đã kêu gọi ông ở đâu ạ?
왜 하나님은 아브라함을 부르셨을까요? Tại vì sao Đức Chúa Trời lại kêu gọi Abraham à? 롯을 부르지 않으시고 아브라함을 불렀습니다. Tại sao không kêu gọi Lót mà lại kêu gọi Abraham à? 아브라함이 가나안 땅에 있었기 때문입니다. Đó là bởi vì Abraham đang ở đất Canaan à? 하나님이 있으라고 한 그곳에 있었으니까 하나님이 또 다시 부를 수 있었던 거죠. Vì ông ở nơi mà Đức Chúa Trời bảo ông ở nên mới có thể kêu gọi ông à? 하나님 우리에게 있으라고 이야기하거든요. 어딘가에 항상. Đức Chúa Trời luôn bảo với chúng ta là ở đâu đó. 거기가 첫 번째로는 교회입니다. Nơi đầu tiên đó chính là hội thánh à? 모든 구원받은 사람들은 교회에 머물러 있으라는 하나님의 명령을 받습니다. Tất cả mọi người nhận được sự cứu rỗi đều nhận được mệnh lệnh của Đức Chúa Trời là hãy ở trong hội thánh à? 그래서 요한복음 15장에 Bởi vậy nên trong sách Giăng đoạn 15 à? 너는 내가 일러준 말로 이미 깨끗하였으니 내 안에 거하라. Con đã được tinh sạch nhờ lời ta đã dạy các con, hãy cứ ở trong ta. 하나님의 말씀으로 구원을 받았다면 이제 내 안에 머물러야 한다. Tức là nếu như đã nhận được sự cứu rỗi thì bây giờ hãy ở trong Chúa à? 계속 있으라는 거예요. 계속. Liên tục ở trong à? 그래서 베트남 성경에서는 계속 있으라 이렇게 말을 하잖아요. Bởi vậy nên trong sách Kinh Thánh tiếng Việt con nói là hãy cứ ở trong ta, đúng không ạ? 잠시가 아니라 계속이에요. Không phải là chỉ ở tạm mà là ở liên tục à? 거하라 이 말은 거기 살고 있으라는 뜻입니다. Ở trong ta ở đây có nghĩa là sống ở trong đó à? 잠시가 아니라. Không phải là tạm thời à? 주 안에 거하라 이거 명령이거든요. Cái việc mà ở trong Chúa chính là mệnh lệnh à? 그 안에 있을 때 또 다른 하나님의 부르심이 있어요. Và khi mà mình ở trong đó thì sẽ nhận lại được một sự kêu gọi khác của Đức Chúa Trời ạ. 그렇죠. Đúng không ạ? 그러니까 지금 아브라함은 가나안 땅에 있어요. Bây giờ Abraham đang ở đất Canaan à? 굉장히 이게 중요한 겁니다. Ở đây là điều rất quan trọng à? 이 안에 있어야 하나님 다시 부르실 거예요, 여러분. Phải ở trong này thì mới có thể nhận được sự kêu gọi tiếp của Đức Chúa Trời à? 더 특별한 일을 위해서, Để có thể làm một công việc đặc biệt hơn à? 더 큰 일을 위해서, Để làm công việc lớn hơn à? 혹은 더 어려운 일을 위해서 Có khi là để làm công việc khó hơn à? 여기 있지 않으면 아무 부르심도 없습니다. Nếu như không có ở đây thì sẽ không nhận được bất cứ sự kêu gọi nào ạ. 롯은 소돔 고모라 성에 살았었잖아요. Lót đã sống ở trong thành Sodom và Gomorrah. 그러니까 소돔하고 고모라 성이 이렇게 불에 탄 다음에 하나님은 절대로 롯을 다시 부르지 않습니다. Sau khi thành Sodom và Gomorrah bị cháy vì lửa thì Đức Chúa Trời tuyệt đối không có gọi lại Lót nữa à? 롯은 다시 성경에 등장하지 않습니다. Và sau đó thì Lót không có xuất hiện ở trong Kinh Thánh nữa à? 나중에 롯은 구원받았지만 아무 일에도 성공하지 않은 그리스도인으로서 한번 나타납니다. Một lần nữa, Lót đã xuất hiện ở phía sau, đó là một người đã nhận được sự cứu rỗi nhưng mà thông qua ông không có bất cứ một công việc nào được xảy ra. 맞죠? Đúng không ạ? 그래서 힘들어도 Nên là dù có mệt mỏi và khó khăn 이 안에 있어야 돼요. thì mình vẫn phải ở trong này ạ. 교회 안에. Ở trong hội thánh ạ. 여기 창세기 좀 앞에 가보면 13장입니다. Chúng ta mở sang thế ký đoạn 13. 창세기 13장 Sang thế ký đoạn 13, 6절입니다. 6절. câu 6 ạ. 그 땅이 그들의 동거함을 용납지 못하였으니 곧 그들의 소유가 많아서 동거할 수 없었습니다. Vùng đất đó không đủ chỗ cho hai người ở chung vì tài sản họ nhiều đến nỗi không thể sống chung nhau được. 5절에 보면 아브라함과 그 롯의 그 재산들이 아주 많았었고요. Như câu 5 ạ, tài sản của Abraham và Lót rất nhiều ạ. 그래서 6절에 이제 같이 있을 만한 땅이 넉넉하지 않았습니다. Nên là như câu 6 ạ, họ không có đủ một cái mảnh đất để cùng sống chung ạ. 어떻게 해야 될까? Bây giờ phải làm thế nào ạ? 아브라함에게는 하나님의 약속이 있었습니다. Đã có lời hứa của Đức Chúa Trời dành cho Abraham ạ. 하나님 아브라함이 가나안 땅에 가서 살아라. Đức Chúa Trời đã phán với Abraham rằng hãy đi vào trong đất Canaan và sống. 그 땅은 약속이 있는 땅이다. Mảnh đất đó là mảnh đất có lời hứa. 약속의 땅이라고 하지만 사실은 약속이 있는 땅이에요. Không phải là mảnh đất của lời hứa mà thực tế nó là mảnh đất có lời hứa ạ. 하나님의 약속이 결국은 이루어지는 땅이란 뜻입니다. Có nghĩa là đó là mảnh đất mà nhất định sẽ thực thi lời hứa của Đức Chúa Trời ạ. 아직은 이루어지진 않았어요. Bây giờ nó vẫn chưa được thực thi ạ. 이루어질 곳입니다. Mà nó là nơi sẽ được thực thi ạ. 아브라함은 지금 한 사람 자기 자신이잖아요. Bây giờ một người ở đây là Abraham, là bản thân ông đúng không ạ? 아이가 없어요. Ông chưa có con à? 하나님은 약속을 해줬어요. Đức Chúa Trời, nhưng mà Đức Chúa Trời đã hứa với Abraham à? 아들이 태어날 것이고 Là sẽ sinh con trai. 아들을 통해서 많은 사람들이 태어날 것이고 Thông qua con trai đó sẽ sinh nhiều con cháu. 나라가 생길 것이고 Sẽ có một đất nước. 여기 넓은 그 땅이 그 자손의 나라에 속하게 될 것이고 Và đất đai rộng rãi này sẽ thuộc vào con cháu đó. 약속이 있는 땅입니다. Đây là mảnh đất có lời hứa à? 근데 그 약속이 지금은 보이지 않습니다. Và bây giờ cái mảnh đất đó chưa có thấy à? 그래서 좀 힘이 들 수도 있어요. Nên là có thể cảm thấy mệt mỏi à? 근데
예, 하나님은 가나안 땅에 가서 거기 거하라고 하셨거든요. Nhưng mà Đức Chúa Trời đã phán rằng hãy đi vào trong đất Canaan và ở đó. 거기서 육신적으로 좀 잘 됐습니다. Về mặt thể xác thì ở đó tốt ạ. 점점 소유들이 이렇게 재산이 불어나는 거죠. Dần dần tài sản được gia tăng ạ. 그래서 다툼이 시작된 거예요. Nên là xảy ra cái sự tranh cãi ạ. 아브라함과 롯이 다투진 않았지만 그 목자들이 서로 다투게 됐어요. Không phải là Abraham tranh cãi với Lot mà giữa các mục đồng đã xảy ra tranh cãi ạ. 그럼 해결을 해야 되잖아요. Và bây giờ phải giải quyết vấn đề ạ. 해결을 어떻게 해야 될까? Phải giải quyết vấn đề như thế nào đây ạ? 예, 그래서 아브라함과 롯이 결국 이렇게 찢어지게 돼요. Cuối cùng Abraham và Lot đã tách nhau ra. 그게 편하긴 하죠. Làm như thế thì tiện, thoải mái đúng không ạ? 근데 그게 하나님의 뜻은 아니었습니다. Nhưng mà đó không phải là ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 롯은 아브라함을 떠나면 절대 안 됐어요. Lot tuyệt đối không được rời khỏi Abraham ạ. 왜냐하면 아브라함에게 하나님이 약속을 하셨기 때문입니다. Bởi vì là Đức Chúa Trời đã hứa với Abraham ạ. 아브라함은 마치 교회와 비슷합니다. Và Abraham thì giống như là hội thánh vậy ạ. 하나님의 약속은 교회 안에 있어요. Lời hứa của Đức Chúa Trời có ở trong hội thánh ạ. 교회 안에 거하면 Nếu mà mình ở trong hội thánh ạ 열매 맺는다. thì sẽ được sinh ra trái ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 예수님 분명히 말씀하셨잖아요. Rõ ràng Đức Chúa Giêsu đã nói như vậy ạ. 교회 안에 거하면 반드시 열매를 맺는다. Nếu như ở trong hội thánh nhất định sẽ sinh ra trái ạ. 약속이 있어요. Có lời hứa ạ. 아직은 이루어지지 Nó 않았지만 vẫn chưa được thực thi ạ, 약속이 있습니다. mà nó có lời hứa. 나를 떠나서는 너희가 아무것도 할 수 없습니다. Rời khỏi ta thì các con không thể làm được gì cả. 예수님 말씀하셨습니다. Đây là lời Đức Chúa Giêsu đã nói ạ. 개인적인 어떤 지혜나 인간의 능력으로 아무것도 되지 않습니다. Tức là bằng cái sự khôn ngoan hay trí thức của cá nhân thì không làm được gì cả. 아브라함을 떠나면 롯은 아무것도 할 수 없을 거예요. Rời khỏi Abraham thì Lot không có thể làm được gì ạ. 근데 롯은 아브라함을 떠났습니다. Nhưng mà cuối cùng ạ, Lot đã rời khỏi Abraham ạ. 그것보다 슬픈 일이 없어요. Không có chuyện gì buồn hơn chuyện này ạ. 그래서 여기 11절입니다. 11절. Câu 11 ạ. 그러므로 롯이 요단 온들을 택하고 동으로 옮기니 그들이 서로 떠난지라. Lot chọn một mình toàn bộ đồng bằng sông Giô-đanh và đi về hướng đông. Vậy hai bác cháu chia tay nhau. 이게 서로 뜯어졌어요. 떠났습니다. Hai bên đã tách nhau ra. 이 성경에 슬픈 말들이 좀 있는데 그 중에 하나예요, 이게. Và trong Kinh Thánh có chuyện buồn thì đây là một trong những chuyện buồn đó. 서로 떠난지라. Hai bên đã tách nhau ra, chia tay nhau ạ. 롯은 왜 떠났을까? Tại vì sao Lot lại rời đi ạ? 지금 눈에 보이기 좋은 곳으로 간 겁니다. Tại vì Lot đi đến nơi mà bây giờ mắt mình thấy là tốt đẹp ạ. 지금. Bây giờ ạ. 약속이 있는 이 땅을 생각한 게 아니라 지금 보기 좋은 곳. Không phải là ông nhìn vào mảnh đất có lời hứa mà ông nhìn vào mảnh đất mà mắt đang thấy là tốt ạ. 그래서 여기 10절에 롯이 눈을 들어서 요단들을 바라보았습니다. Bởi vậy nên như câu 10 còn nói ạ, Lot ngước mắt lên và thấy đồng bằng sông Giô-đanh. 그러니까 거기 물이 넉넉하고 또 하나님의 동산 에덴과도 같았어요. Ông thấy vùng này chỗ nào cũng đầy nước giống như vườn Eden ạ. 그리고 애굽 땅하고도 같았습니다. Và cũng giống như đất Ai Cập ạ. 사실 애굽 땅은 이 가나안 땅과 붙어 있는 땅입니다. Thực tế đất Canaan với đất Ai Cập là gần nhau, dính vào nhau ạ. 그리고 아브라함과 롯은 이 애굽 땅에 갔다 온 적이 있어요. 아브라함과 롯은 애굽 땅에 갔다가 온 적이 있습니다. Và Abraham cùng với Lot đã từng đi đến Ai Cập và quay trở về ạ. 근데 롯의 마음 속에는 애굽이 들어가 버렸어요. Nhưng mà cái tấm lòng về Ai Cập đã đi vào trong lòng của Lot ạ. 아, 세상도 좋네. Thế gian cũng tốt nhỉ? 세상 문화도 재밌네. Văn hóa của thế gian cũng tốt nhỉ? 그래서 그 문화가 마음 속에 들어왔죠. Và văn hóa đó của thế gian đã đi vào trong lòng của Lot ạ. 그래서 하나님의 동산 에덴 동산은 너무 좋은 곳이죠. Vườn Eden, vườn của Đức Chúa Trời là nơi rất tốt đúng không ạ? 그러니까 이 롯은 에덴 동산에 대해서 들어봤던 거죠. Lot tức là đã nghe về vườn Eden ạ. 그곳이 얼마나 좋은지도 안다는 뜻입니다. Tức là ông cũng biết rằng nơi đó là một nơi tốt đẹp biết bao ạ. 근데 이집트랑 비교가 되는 거예요. Và nhưng mà ông lại so sánh nó với lại Ai Cập ạ. 아, 이집트도 좋았는데 Ai Cập cũng đã tốt, 세상도 좋았는데 thế gian cũng đã rất tốt. 에덴 동산만 생각하면 좋은데 Nếu như mà chỉ nghĩ đến vườn Eden thôi thì tốt ạ. 애굽도 좋았던 거죠. Nhưng mà lại còn thấy Ai Cập cũng tốt ạ. 그리고 더 편한 곳을 찾아가는 겁니다. Và Lot thực tế là tìm đến cái chỗ mà cảm thấy thoải mái ạ. 그래서 11절에 롯은 요단 온들을 택하고 동으로 옮겼습니다. Bởi vậy nên như câu 11 ạ, thì Lot đã chọn cho mình vùng đồng bằng sông Giô-đanh và đi về đó. 12절 제가 읽겠습니다. 아브라함은 가나안 땅에 거했고 롯은 평지 성읍들에 머무르며 그 장막으로 옮겨 소돔까지 이르렀더라. Câu 12, Abraham định cư trong đất Canaan, còn Lot định cư trong thành của đồng bằng và rời trại mình đến Sodom.
롯이 그쪽으로 가서 장막을 치고 텐트를 치고 있었습니다. Lót đã đến đó và dựng trại ạ. 결국은 더 성경을 읽다 보면 롯은 그 소돔 성 안에 들어가 버려요. Và nếu như chúng ta đọc kinh thánh thêm thì thấy được rằng là Lót sau đó là đi tận vào trong Sodom ạ. 그러니까 이 텐트가 결국은 집으로 바뀝니다. Cuối cùng cái trại này nó biến thành nhà luôn ạ. 바깥에 이 들에서 살다가 성 안으로 들어가죠. Từ sống ở bên ngoài đồng ruộng là đã đi vào trong thành ạ. 하나님을 의지하는 것이 아니라 성을 의지하고 Không phải là ông dựa dẫm vào Đức Chúa Trời nữa mà ông dựa dẫm vào thành ạ. 하나님을 의지하는 것이 아니라 집을 의지하게 되고 Không phải là ông dựa dẫm vào Đức Chúa Trời mà ông dựa dẫm vào nhà cửa ạ. 텐트는 이렇게 쉽게 이동할 수 있잖아요. Trại là cái có thể dễ dàng di chuyển đúng không ạ? 롯은 고정된 집을 원합니다. Nhưng mà Lót thì muốn một ngôi nhà cố định ạ. 세상이 이 편안하게 살 곳으로 인식을 하게 되는 거죠. Khi mà sống càng thoải mái ở trong thế gian thì lại càng nhận thức, nhận diện về cái này rõ ràng ạ. 주님은 우리 그리스도인들이 나그네 행인이라고 말씀하시거든요. Như Chúa thì có nói cơ đốc nhân của chúng ta là những nữ khách ạ. 손님이에요. Chỉ là khách thôi ạ. 여기 영구적으로 계속 살 사람들은 아닙니다. Chúng ta không phải là những người mà sẽ sống mãi mãi ở trên đời này ạ. 잠깐 살다가 천국에 갈 사람들이. Mà chúng ta chỉ là những người sống tạm thời ở đây rồi sau đó là lên thiên đàng ạ. 내가 집에 살더라도 내가 나그네다라는 걸 잊으면 안 됩니다. Chúng ta mặc dù đang sống ở trong nhà nhưng mà chúng ta không được quên được rằng mình là nữ khách ạ. 다리 위에다가 집을 짓는 사람은 없습니다. Không có người nào xây nhà ở trên cây cầu ạ. 그죠? Đúng ạ. 영원한 집이 저쪽에 있기 때문에. Tại vì mình có nhà đời ở đằng kia rồi ạ. 그래서 롯은 결국은 소돔성으로 들어가서 집을 짓고 살게 되죠. Cuối cùng Lót đã đi vào trong thành Sodom và xây nhà ở đó đúng không ạ? 가나안 땅이 아니라 Không phải là đất Canaan ạ, 소돔과 고모라. mà là đi vào trong Sodom Gomorrah ạ. 이 소돔과 고모라에서 살던 롯에게 이제 하나님이 고난을 주죠. Đức Chúa Trời đã cho Lót là người sống ở trong Sodom và Gomorrah khổ nạn đúng không ạ? 거기 살지 말란 뜻입니다. Có nghĩa là đừng sống ở đấy nữa ạ. 거기 살다가 큰 전쟁이 일어나서 롯은 재산을 다 뺏기고 자기도 포로로 잡혀가죠. Cái lúc mà sống ở trong đó thì đã xảy ra chiến tranh, tài sản của ông bị cướp đi và ông đã bị bắt làm tù binh đúng không ạ? 근데 아브라함이 이 롯을 사랑하니까 롯을 구해내요. Nhưng mà vì Abraham yêu thương Lót nên đã đến cứu Lót đúng không ạ? 누가 누구를 구하죠? Là ai cứu ai ạ? 성에 사는 사람이 성 밖에 있는 사람을 구하나요? Là người ở trong thành cứu người ngoài thành hay như nào ạ? 성 밖에 있는 사람이 성 안에 있는 사람을 구하나요? Lại là người ở ngoài thành cứu người ở trong thành ạ? 주 안에 있는 사람이 주 밖에 있는 사람을 구할 수 있습니다. Người ở trong Chúa mới có thể cứu người ngoài Chúa ạ. 그리스도인들도 주 안에 있을 때 주 밖에 있는 그리스도인들을 구할 수 있습니다. Khi mà cơ đốc nhân ở trong Chúa thì mới có thể cứu những người ở bên ngoài ạ. 구원받더라도 세상에 있을 수도 있잖아요. Nhưng mà có thể nhận được sự cứu rỗi rồi nhưng mà lại vẫn ở ngoài thế gian ạ. 누가 누구를 더 사랑할 것 같아요? Mình nghĩ xem là có thể là yêu thương ai hơn ạ? 누가 누구를 더 사랑합니까? Ai có thể yêu ai hơn ạ? 주 안에 있는 사람이 주 밖에 있는 사람을 더 사랑해요. Người ở trong Chúa thì yêu thương người ở ngoài Chúa hơn ạ. 아브라함은 조카 롯을 구해냅니다. Abraham đã cứu cháu của mình là Lót ạ. 롯이 거기서 뭔가를 깨달았었어야 됐어요. Và đáng nhẽ ra Lót phải nhận biết được điều gì đó ở đấy ạ. 하나님이 내가 성 안에 있는 것을 원하지 않는구나. Hóa ra Đức Chúa Trời không mong muốn mình sống ở trong thành này. 다시 주님께 또 아브라함에게 돌아왔었어야 합니다. Và đã nhẽ ra là Lót phải quay trở về với Abraham ạ. 근데 돌아오지 않았어요. Nhưng ông lại không quay về ạ. 다시 소돔 안에 들어가서 또 삽니다. Ông lại quay về Sodom và sống ở trong đó ạ. 그래서 소돔과 고모라가 멸망할 때까지 거기서 살죠. Và Lót sống ở trong đấy cho đến khi mà thành Sodom và Gomorrah bị hủy diệt đúng không ạ? 결국 아무도 구하지 Và 못합니다. kết quả là ông không cứu được ai cả. 자기 아내는 소금 기둥이 돼버리고 Vợ của ông biến thành tượng muối ạ. 자기 자녀들은 세상의 그 죄를 쫓아가 버리고 Con cái của ông thì chạy theo tội lỗi của thế gian ạ. 사위가 될 사람들은 불에 타버리고 Những người sẽ trở thành con rể lại bị cháy ạ. 슬픈 일이잖아요. Đây là chuyện rất buồn đúng không ạ? 롯은 자기만 온전히 구원받은 사람이 Lót 돼버렸습니다. thành ra là người chỉ cứu vớt được chính mỗi bản thân mình ạ. 그리고 그의 이름은 사라졌어요. Và tên của ông đã biến mất ạ. 성경에서 없어요. Cái tên của ông đã biến mất trong Kinh Thánh ạ. 우리가 그런 사람이 될 수는 없잖아요. Chúng ta không thể trở thành một người như vậy đúng không ạ? 갈등이 있을 수 있죠. Có thể xảy ra cái sự mâu thuẫn ạ. 아브라함의 목자들과 롯의 목자들이 싸웠다. Giữa người chăn của Lót và người chăn của Abraham đã xảy ra tranh cãi ạ. 그렇다고 그게 서로가 찢어져야 될 이유는 아니에요. Nhưng mà trên thực tế nó không thể trở thành cái lý do mà hai bên chia tách nhau ra. 왜냐면 아무리 어려움이 있더라도 하나님이 주신 신령한 약속은 훨씬 크거든요. Tại vì so với những khó khăn thì cái lời hứa thiêng liêng Đức Chúa Trời ban cho nó lớn hơn rất nhiều ạ. 세상은 없어지더라도 하나님의 약속은 없어지지 않습니다. Cho dù thế gian này có biến mất nhưng lời hứa của Đức Chúa Trời không biến mất ạ.
마태복음 24장 35절에 천지는 없어지더라도 내 말은 없어지지 아니하리라. Ở trong sách Ma-thi-ơ đoạn 24 câu 35 có nói cho dù trời đất có tiêu tan nhưng lời của ta vẫn trường tồn, đúng không ạ? 소돔과 고모라는 불에 사라지더라도 하나님의 약속은 없어지지 않습니다. Cho dù thành Sodom và Gomorrah có biến mất đi chăng nữa nhưng lời hứa của Đức Chúa Trời không có biến mất à? 아브라함에게는 하나님의 약속이 있었어요. Abraham có lời hứa của Đức Chúa Trời à? 롯은 하나님의 약속 아브라함에게 붙어 있었어야 되는 거예요. Và đáng lẽ ra Lot phải bám cạnh Abraham là người có lời hứa của Đức Chúa Trời à? 지금 태어나면서부터 지금까지 항상 100점만 맞아 오시면 손 들어 보세요. Có những người nào từ khi sinh ra đến giờ luôn được 10 điểm thì giơ tay ạ? Có ai luôn luôn được 10 điểm không ạ? 손 들어 보세요. Có ai có không ạ? 그래서 단점이 있습니다. Có cái nhược điểm à? 그래서 갈등도 있고요. Cũng có mâu thuẫn à? 만족이 안 돼요. 어떤 사람 나한테. Không phải ai cũng có một cái sự hoàn hảo à? 근데 그것 때문에 교회 밖으로 간다. 그건 굉장히 위험한 게 되는 거예요. Nhưng mà nếu vì điều đó mà ra khỏi ngoài hội thánh thì điều đấy là một điều rất nguy hiểm ạ. 노아의 방주가 있었는데 거기 8사람이 살았잖아요. Trong tàu của Noe đã có 8 người sống, đúng không ạ? 그래서 서로 싸운다고 밖으로 가면 돼요? Và có phải là vì tranh cãi nhau xong rồi nhảy ra ngoài thuyền được không ạ? 그럼 어떻게 되는 거예요? Nếu vậy thì thế nào ạ? 주 안과 주 밖이 그렇게 달라요. Ở trong Chúa và ở ngoài Chúa nó khác nhau như vậy đấy ạ? 비행기 안과 비행기 밖이 그렇게 다릅니다. Và cái việc mà ở trong máy bay ở ngoài máy bay nó khác nhau như vậy đấy ạ? 비행기 안은 20도, Ở trong máy bay thì có 20 độ ạ? 비행기 밖은 마이너스 50도. Nhưng ở ngoài máy bay là âm 50 độ ạ? 그렇게 안과 밖이 달라요. Ở trong và ở ngoài nó khác biệt nhau như vậy à? 주 안에 거해야 되는 거예요. 그때 Mình phải ở trong Chúa 힘들어. luôn à? 힘들어도. Cho dù có mệt mỏi à? 힘들어요. Mệt mỏi ạ? Có ạ? 사람이 많잖아요. Thì ở đây có nhiều người à? 나를 몇 사람이 좋아할 것 같아요? Liệu rằng có khoảng bao nhiêu người thích mình ạ? 임경자님? Người chị Yên Kiêng? 임경자님 좋아하는 사람 손 들어보세요. Ai thích người chị Yên Kiêng giơ tay ạ? 아 5사람 끝. Có 5 người, thôi hết. 안 좋아하시는 별로. Có vẻ như mọi người không thích người chị em Yên Kiêng lắm. 다 만족시키는 건 불가능. Cái việc mà làm thỏa mãn tất cả mọi người đó là điều bất khả năng ạ. 그냥 받아주는 것뿐이죠. Mình chỉ là tiếp nhận thôi ạ. 마치 부모가 자식이 잘못하는 게 받아주잖아요. 끝까지. Giống như con cái thì làm sai nhưng ba mẹ thì vẫn tiếp nhận, đúng không ạ? 교회 안에서 받아주는 걸 연습하는 거예요. Ở trong hội thánh là cái mà chúng ta cần phải luyện tập cái việc tiếp nhận à? 맞지 않아요? Đúng không ạ? 어디서 연습할 거예요? Chúng ta sẽ luyện tập điều này ở đâu ạ? 교회 안에 하나님의 사랑이 있어서 그 사랑으로 받아주는 걸 연습해야 되잖아요. Ở trong hội thánh thì có nhận được tình yêu thương của Đức Chúa Trời và thông qua đó mà chúng ta luyện tập cái việc tiếp nhận à? 그렇죠? Đúng không ạ? 싸우지 말고 받아주려고 애를 써야 됩니다. Chúng ta đừng có cãi nhau ạ, mà chúng ta hãy tiếp nhận nhau ạ. 100점만 맞았으면 좀 정죄하고 비판하고 그럴 수 있겠죠. Được 10 điểm ạ, nếu như chúng ta được 10 điểm thì chúng ta có tư cách có thể là nói này nói kia ạ. 나도 잘못을 하는 사람입니다. Nhưng mình cũng là người có cái lỗi sai thôi ạ. 그 부족함을 서로 인정하고 받아줄 때 오히려 완전해질 수 있어요. Ngược lại, khi mà chúng ta thừa nhận và công nhận, tiếp nhận cho những cái sự thiếu sót của nhau thì lại nhờ điều đó mà trở nên hoàn hảo ạ. 그 가나안 땅에 아브라함은 계속 있어요. Ở trong đất Canaan đó là luôn có Abraham ạ. 13장 10절에 Ở trong đoạn 13 câu 10 ạ. 롯이 눈을 들어서 요단 들쪽을 바라보았습니다. Lót ngước mắt lên và thấy khắp đồng bằng sông Giô-đanh. 롯도 눈을 들었잖아요. 눈. Lót cũng đã ngước mắt lên ạ. 14절에 Câu 14 ạ. 롯이 아브라함을 떠났습니다. Lót đã rời khỏi Abraham ạ. 그때 하나님께서 아브라함에 말씀하십니다. Và lúc đó Đức Chúa Trời phán với Abraham ạ. 눈을 들어라. Hãy ngước mắt lên. 똑같잖아요. Cũng giống nhau ạ. 롯은 자기 마음을 따라서 눈을 들었어요. Lót là ngước mắt lên theo lòng mình ạ. 아브라함은 하나님의 말씀을 따라 명령을 따라 눈을 들었습니다. Còn Abraham ngước mắt lên theo mệnh lệnh của Đức Chúa Trời ạ. 그리고 하나님께서 너 있는 곳에서 동서남북을 바라보라 Và 말씀하셨습니다. Đức Chúa Trời đã phán với lại Abraham rằng hãy ngước mắt lên nhìn khắp bốn phương đông tây nam bắc. 15절 보이는 땅을 내가 너와 내 자손에게 주리니 영원히 이르리라. Câu 15 tất cả vùng đất mà con thấy ta sẽ ban cho con và cho dòng dõi con đời đời. 하나님의 약속이 있어요. Có lời hứa của Đức Chúa Trời ạ. 여전히 여기는 하나님의 약속이 있습니다. Ở đây vẫn có lời hứa của Đức Chúa Trời ạ. 아무리 이 사막이고 또 많은 나무도 없고 그래도 하나님의 약속이 있어요. Cho dù ở đây là sa mạc không có cây cối gì nữa nhưng vẫn có lời hứa của Đức Chúa Trời ạ. 하나님이 여기 계시니까 그렇습니다. Vì Đức Chúa Trời ở đây nên mới vậy ạ. 그 약속이 반드시 이루어지는 거예요. Lời hứa là cái nhất định sẽ xảy ra. 그 여기 아브라함이 계속 거하고 있는 거예요. Và Abraham liên tục có ở đây ạ. 그러니 하나님이 아브라함을 다시 불렀어요. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời lại kêu gọi Abraham ạ. 그게 창세기 22장의 배경인 겁니다. Đó là bối cảnh của nội dung sáng thế ký đoạn 22 ạ. 아브라함아, 아브라함아, Abraham à, Abraham à, 제가 여기 있습니다.
Có con đây. 여기가 어디죠? Ở đây là ở đâu ạ? 가나안 땅. Đất Canaan à? 아직은 황무하고 Vẫn hoang vu ạ? 아직은 아브라함의 땅이 되지는 Nó 않았지만 vẫn chưa có thể trở thành đất của Abraham ạ? 약속이 있는 그곳, Ở nơi có lời hứa đó ạ? 교회 Hội thánh à? 거기 있습니다. Có ở đó ạ? 하나님은 거기 있는 사람을 불러요. Đức Chúa Trời kêu gọi người có ở đó ạ? 성경에 그 성막을 지었던 나무 재료가 있습니다. Ở trong sách Kinh Thánh có đề cập đến nguyên liệu của cây gỗ xây dựng đền tạm ạ? 뭘까요? Là cây gì ạ? 와, 역시 대단하십니다. Quả dân rất là tuyệt vời ạ. 시띠나무, Cây gỗ si tim ạ? 한글로 조각목이라고 합니다. Gỗ si tim ạ? 성막을 짓기 위해서 하나님이 조각목을 갖다가 쓰라고 하셨어요. Đức Chúa Trời đã nói rằng để xây dựng đền tạm hãy chặt lấy cây gỗ si tim và đem đến ạ. 근데 조각목은 못생겼습니다. Nhưng mà cái gỗ si tim ạ trông nó rất là xấu ạ. 막 이렇게 비틀렸어요, 이렇게. Nó cứ xiên vẹo ạ. 그거는 건축 재료에 전혀 맞지 않는 재료. Vốn dĩ ạ, cái cây gỗ này là một cái cây không phải là một nguyên liệu để xây dựng ạ. 보통 건축하려면 이렇게 크고 이렇게 반듯반듯한 나무를 쓸 거 아닙니까? Để sử dụng vào xây dựng thì phải sử dụng những cây gỗ vừa bự mà vừa thẳng đúng không ạ? 근데 하나님께서 굳이 이 조각목을 써서 성막을 지으라라고 하십니다. Nhưng mà làm sao Đức Chúa Trời lại phán rằng là phải là gỗ si tim ạ? 왜 그랬을까요? Tại vì sao ạ? 성경에 답이 없어요. Ở trong sách Kinh Thánh không có đáp án đâu ạ. 끝까지 읽어봐도 답은 없습니다. Chúng ta đọc đến cùng cũng không có đáp án đâu ạ. 근데 생각할 수 있어요. Nhưng mà chúng ta có thể suy nghĩ ạ. 그 사막에서 나무를 찾는데 아무 데도 나무가 없어요. Cho dù tìm ở trong sa mạc cây cối như thế nào thì cũng không tìm thấy cây nào ạ. 딱 하나 있어요. Có một loại thôi ạ. 시팀나무. Là gỗ si tim ạ. 다른 나무가 없어요. Không có gỗ khác à? 그래서 그걸 선택한 거예요. Bởi vậy nên là lựa chọn cái này à? 왜 하나님이 시팀나무 조각목을 쓰셨을까? Tại vì sao Đức Chúa Trời lại sử dụng gỗ si tim à? 거기 있었으니까. Vì nó có ở đấy à? 그냥 거기 있었으니까요. Chỉ vì nó ở đấy à? Nó có ở đấy à? 아무리 위대하면 뭐합니까 내가? Cho dù có vĩ đại đến mấy thì làm gì ạ? 아무리 돈을 많이 벌면 뭐합니까? Cho dù kiếm được nhiều tiền đến mấy thì làm gì ạ? 여기 없는데. Chỉ cần ở trong này à? 그릇이 화려하면 뭐합니까? Cái sự hào hoa đó, hào nhoáng đó nó để làm gì 와, ạ? 금 그릇, 은 그릇, 막 Rồi bát vàng, bát bạc ạ? 옥 그릇 막 있잖아요. Rồi bát ngọc ạ? 근데 여기 안 있으면 못 쓰잖아요. Nhưng mà nếu như ở trong này thì không có sử dụng được ạ? 아, 집에 있는 거 가져올 거예요? 집에 있는 걸 가져올 거냐? Hay là biết thế mang cái từ nhà đến à? 여기 있는 걸 쓸 거잖아요. Mình sẽ sử dụng cái ở đây thôi đúng không ạ? 여기 있으니까 하나님 쓰시는 겁니다. Vì là nó ở đây nên Đức Chúa Trời sử dụng ạ. 사막이라도 힘들어도 거기 있는 그 사람을 하나님 쓰신 거예요. Cho dù ở sa mạc có khó khăn vất vả nhưng vì ở đó mà Đức Chúa Trời sử dụng ạ. 백향목은 저 멀리, 백향목은 저 멀리 레바논에 있어요. Cây 야이바크. cây bá hương ạ. Thì có ở trong đất Lebanon ạ. 멀어요. Nó rất là xa ạ. 여기서 성막을 지어야 되는데. Ở đây thì cần phải xây dựng đền thờ ạ. Đền tạm ạ. 여러분도 여기 있을 때 하나님 쓰십니다. Thưa mọi người, nếu như mà mình ở đây thì sẽ được Đức Chúa Trời sử dụng ạ. 내가 돈이 있든 없든, Cho dù mình có tiền hay không có tiền ạ. 내가 재능이 있든 없든, Cho dù mình có tài năng hay không ạ. 내가 얼마나 삐뚤어졌든, Cho dù là mình có cong queo thế nào đi nữa ạ. 여러분도 이렇게 허리 굽은 분 있잖아요. Cũng có những quý vị ở đây là lưng bị gù đúng không ạ? 나이가 많이 들어서 Tại vì nhiều tuổi ạ. 괜찮아요. Không sao ạ. 여기 있으면 주님이 쓰시는 거예요. Nhưng mà mình chỉ cần ở trong này Đức Chúa Trời sẽ sử dụng ạ. 그 일이 쉬운 일은 아니겠죠. Việc đó nó sẽ không dễ dàng gì đúng không ạ? 나무가 있는데 그걸 잘라야 되잖아요. Để một cái cây như thế này mình phải chặt nó đi đúng không ạ? 그걸 또 반듯하게 깎아야 되고, Rồi là sau đó là phải gọt nó sao cho nó thẳng đúng không ạ? 그걸 반듯반듯하게 맞춰가지고 성막을 지어야 되는. Rồi sau đó khớp cho nó thật thẳng vào với nhau để xây dựng đền tạm đúng không ạ? 하나님 우리를 그렇게 만들어 가십니다. Đức Chúa Trời làm chúng ta như vậy ạ. 너희도 성령 안에서 하나님의 거하실 처소가 되기 위해서 예수 안에서 함께 지어져 가느니라. 에베소서 2장 22절. Ở trong sách Ê-phê-sô đoạn 2 câu 22 ạ. Ở trong đó có câu kinh thánh đó là trong Ngài anh em cũng được xây dựng chung vào nhà đó để trở nên nơi ngự của Đức Chúa Trời trong Thánh Linh. 지어져 가고 있어요. Mình đang được xây dựng lên à? 여기 있으면. Nếu như ở trong này à? 그러니까 아플 수 있어요. Nên là có thể đau ạ. 내가 이렇게 살고 싶은데 하나님은 이렇게 살래요. Mình muốn sống như thế này nhưng Đức Chúa Trời bảo mình sống như thế này ạ. 난 이렇게 생각하는데 하나님은 이렇게 생각하랍니다. Mình suy nghĩ như thế này nhưng mà Đức Chúa Trời suy nghĩ như thế này ạ. 그렇게 바꿔야
집이 지어지는 거예요. Mình phải thay đổi thì mới xây nhà được ạ. 그러니까 나는 바뀔 겁니다. Và mình phải thay đổi à? Sẽ thay đổi. 주님이 원하는 방식으로 나는 바뀔 거라고요. Mình sẽ thay đổi theo cái cách thức của Chúa à? 그러니까 아픈 거예요. Nên mới đau à? 아프신 분, Những vị nào đang đau ạ? 교회 때문에, 주님 때문에 Vì Chúa, vì hội thánh. 그건 정당한 아픔이고 Cái đó là sự đau chính đáng à? 좋은 아픔이에요. Đó là cơn đau đúng đắn tốt à? 교회는 주님의 교회는 굉장히 반듯해요. Nhà của Đức Chúa Trời là hội thánh ạ, là nơi rất thẳng ạ. 성소, Nơi thánh ạ. 지성소는 굉장히 반듯합니다. Nơi thánh và nơi chí thánh nó rất thẳng ạ. 재료는 막 삐뚤삐뚤 돼 있는데 Nguyên liệu thì nó cong queo ạ. 하나님 그렇게 만드실 거 이 Nhưng mà Đức Chúa 안에서 Trời này, ở trong này thì Đức Chúa Trời lại làm cho nó thành thẳng ạ. 이 안에서만 그렇게 되는 거예요. Khi ở trong sa mạc này thì được như vậy ạ. 여기 가나안 땅에서 하나님이 아브라함을 부르시잖아요. Đức Chúa Trời đã kêu gọi Abraham ở trong đất Canaan đúng không ạ? 한 번 더 부르시잖아요. Đức Chúa Trời đã kêu gọi thêm một lần nữa. 아브라함을 가나안 땅으로 이끌으실 때 부르셨고 Đức Chúa Trời đã kêu gọi Abraham đi vào trong vùng đất Canaan. 여기 계속 살고 있을 때 하나님 아브라함을 또 부르십니다. Và khi mà Abraham sống ở trong này thì Đức Chúa Trời lại kêu gọi Abraham tiếp à? 그냥 불러서 그럼 좋은 거 주시려고 그러실까? Có phải là Đức Chúa Trời kêu gọi để ban cho điều tốt không ạ? 아니잖아요. Không ạ. 불러서는 어려움을 또 주시는 거예요. Đức Chúa Trời kêu gọi rồi lại ban cho khó khăn ạ. 그게 22장 1절에 창세기 22장 1절에 여기입니다. Đó chính là cái câu có con đây ở trong Sáng Thế Ký đoạn 22 câu 1 ạ. 그 여기가 있어요. Có ở đây ạ. 다시 돌아가 보셔요. Mình hãy quay lại mà xem ạ. 창세기 22장 1절입니다. Sáng Thế Ký đoạn 22 câu 1 ạ. 예, 아브라함을 하나님이 부르시고 아브라함은 내가 여기 있습니다라고 대답하셨어요. Đức Chúa Trời đã kêu gọi Abraham và Abraham đã nói rằng có con đây ạ. 하나님이 그를 불러서는 너가 지금까지 여기 그냥 버티고 있었으니까 내가 복을 줄게라고 하시지 않으셨어요. Không phải Đức Chúa Trời nói rằng vì con đã gắng gượng cho đến thời gian qua nên ta sẽ ban cho con phước. 그래서 하나님이 예수님이 제자들에게 계속 내 안에 있으라라고 하신 거예요. Bởi vậy nên Đức Chúa Giêsu còn nói với các môn đồ rằng hãy cứ ở trong đà. 잠시는 있을 수 있습니다. 누구든지. Bất cứ ai cũng có thể ở trong này một cách tạm thời ạ, trong một thời gian ngắn. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 계속 있는 건 Nhưng mà cái 되게 việc mà 힘들어요. liên tục ở là cái điều rất khó ạ. 그죠? Đúng không ạ? 그러니까 주님이 근데 계속 있으라고 Nhưng mà 하셨어요. Chúa lại bảo với chúng ta là hãy cứ liên tục ở trong Chúa ạ. 그 말은 힘들 거다라는 뜻입니다. Câu đó có nghĩa là sẽ có sự mệt mỏi ạ. 힘들 거다. Sẽ có khó khăn ạ. 그래도 있으라. Nhưng mà vẫn dẫu vậy vẫn là cứ ở ạ. 가족들 다 싸워요. Gia đình cãi nhau ạ. 근데 그냥 삽니다. Nhưng mà vẫn sống với nhau ạ. 그게 가족이에요. Cái đó là gia đình ạ. 나가면 가족이 아니잖아요. Ra ngoài thì không còn phải là gia đình nữa. 어제 싸워도 오늘 다시 합쳐집니다. Hôm qua cãi nhau hôm nay vẫn hợp lại à? 그게 사는 거예요. Cái đó là việc sống với nhau à? 그게 교회죠. Đó chính là hội thánh à? 사는 거예요, 계속. Cứ sống với nhau à? 그 안에 어려움은 반드시 있습니다. Ở trong đó nhất định sẽ có khó khăn à? 주님은 불러서 어려움을 고의로 주시기도 합니다. Chúa đôi lúc kêu gọi và cố ý ban cho khó khăn à? 주시잖아요. Chúa cũng ban đây à? 그래서 2절에 너의 아들을 그 독자 이삭을 내게 번제로 드려라. Bởi vậy nên trong câu 2 Chúa nói rằng hãy dâng con trai độc nhất của con là Isaac lên cho ta. 이삭은 아브라함의 모든 것인데 Isaac là tất cả của Abraham ạ. 달라 그러시잖아요. Nhưng mà Đức Chúa Trời nói rằng hãy đưa. 아, 내가 고향도 떠나고 거기 모든 걸 다 포기하고 여기 가나안 땅으로 왔는데 Nhưng mà rõ ràng là mình đã phải rời bỏ quê hương của mình và bỏ tất cả mọi thứ rồi đến cái mảnh đất Canaan này. 하나님이 또 포기하랍니다. Rồi Đức Chúa Trời lại bảo mình từ bỏ nữa, 자식까지. đến cả con cái. 왜 그러십니까? Sao Đức Chúa Trời lại vậy? 하나님 이러실 수 있잖아요. Đức Chúa Trời có thể như vậy đúng không ạ? 더 큰 일이에요. Đây là việc lớn hơn à? 더 어려운 일입니다. Đây là việc khó khăn lớn hơn à? 그렇지 않아요? Chẳng phải như vậy sao 교회 ạ? 안에 있으면 그때부터 그냥 천국인가요? Ở trong hội thánh thì có phải là từ lúc đó nó trở thành thiên đàng luôn không ạ? 그거 아니잖아요. Không phải như vậy đúng không ạ? 교회당에 있으면 이제 더 어려운 일을 맡게 돼요. Ở trong hội thánh thì lúc này sẽ gặp phải nhiều chuyện khó khăn hơn à? 회사 일도 힘든데 교회에서 봉사를 해야 된다. Đi làm công ty rồi đến hội thánh là còn phải phục vụ nữa. 집에서 가정 주부로 사는 것도 힘든데 교회에서 또 봉사를 해야 되는 거. Ở nhà làm nội trợ thôi cũng mệt rồi đến hội thánh lại còn phải phục vụ nữa. 다 그래요. Tất cả đều vậy à? 그게 성장입니다. Cái đó chính là sự trưởng thành à? 맞잖아요. Đúng không ạ? 초등학교 졸업하면 이제 끝입니까? Có phải là kết thúc trường cấp 1 xong bây giờ là xong luôn không ạ? 더 어려운 게 좋으시잖아요. Lại có điều khó khăn hơn nữa đến đúng không ạ? 교회가 지어져 가는 거예요. Là hội thánh đang được xây dựng lên ạ. 하나님이 불러서 어려운 일을 주십니다. Đức Chúa Trời kêu gọi và ban cho khó khăn ạ. 할 수 있다. Để mình có thể làm được à? 할 수 있다예요. Mình có thể làm được. 못 하는 걸 주지 않았습니다. Chúa không ban cho điều mình không làm được à?
하나님은 아브라함의 마음 아십니다. Đức Chúa Trời biết rõ tấm lòng của Abraham à? 할 수 있어요. Có thể làm được à? 당연히 힘들지만 할 수 있다. Đương nhiên là mệt mỏi nhưng có làm được, có thể làm được à? 그래서 하라고 하시는 겁니다. Và vậy nên Đức Chúa Trời mới để cho làm à? 이렇게 해서 이 마음속에 있는 이 믿음을 보이기 위해서 그러신 거예요. Đó là bởi vì Đức Chúa Trời muốn thấy được đức tin ở trong tấm lòng. 내가 뭔가 어려운 일을 하지만 어려운 일을 하지 않으면 내 능력이 얼마만큼인지를 잘 모릅니다. Nếu như mà mình không gặp phải chuyện khó khăn thì mình sẽ không biết năng lực của mình đến đâu à? 계속 쉬운 일만 해요. Mình sẽ liên tục làm chuyện dễ thôi à? 하나님은 그러지 않습니다. Đức Chúa Trời thì không có như vậy à? 내 능력의 최고치를 항상 사람들에게 보이기를 원해요. Đức Chúa Trời luôn muốn cho con người thấy được cái khả năng cao nhất của mình à, giới hạn của mình à? 믿음이 무엇인지를 사람들에게 보여주길 원합니다. Muốn cho con người thấy đức tin là cái gì à? 그래서 어려움이 계속 있어요. Bởi vậy nên liên tục có khó khăn à? 마음속에 믿음을 드러내기를 하나님 원하시거든요. Đức Chúa Trời mong muốn bày tỏ cái đức tin ở trong người đó ra ngoài à? 하나님 아브라함이 믿음 다 하시는데 왜 이걸 하게 하시는 건가요? Tại vì sao Đức Chúa Trời mặc dù biết được đức tin của Abraham rồi lại để cho Abraham làm điều này nữa à? 하나님은 이렇게 말씀하지 않으셨습니다. Đức Chúa Trời đã không nói như thế này. 아, 너는 자식을 바칠 수도 있지? Con cũng có thể dâng con trai của con lên đúng không? 난 이미 알아. Ta biết rồi. 그렇게 끝내지 않으셨어요. Đức Chúa Trời không dừng lại ở đấy à? 이걸 하게 하십니다. Mà Đức Chúa Trời để cho Abraham làm điều đó. 교회 안에 있을 때 주님이 그런 일을 주셔요. Khi ở trong hội thánh Đức Chúa Trời để cho chúng ta làm những việc như vậy à? 그건 이상한 게 아니에요. Nhưng mà đó không phải là chuyện kỳ lạ. 내가 주 안에 있으면 많은 걸 공급받습니다. Khi mà ở trong Chúa mình nhận được nhiều sự cung cấp à? 약속에 대한 믿음도 더 커집니다. Và những cái lời hứa của đức tin nó càng ngày càng lớn hơn à? 그러면 하나님이 더 어려운 일을 주세요. Và rồi Đức Chúa Trời ban cho những khó khăn lớn hơn à? 당연하잖아요. Đó là điều đương nhiên à? 어린아이는 어린아이의 일, 작은 일만 하면 됩니다. Đối với một đứa trẻ thì sẽ gặp phải những cái chuyện nhỏ của một đứa trẻ gặp phải thôi à? 시간이 지나서 나이가 들면 더 큰 일을 할 수가 있게 되거든요. Nhưng mà khi mà thời gian trôi qua thành người lớn rồi thì nó sẽ có thể làm nhiều chuyện lớn hơn à? 그럼 거기에 맞는 다른 더 큰 일이 주어져요. Và rồi khớp theo đó sẽ có những cái chuyện lớn hơn dành cho người đấy à? 그 여기가 있어요. Có ở đây à? 여기 계세요? Có ở đây không ạ? 계속 계셔야 됩니다. Mình phải liên tục có ở đây à? 있다라는 것은 그 사람의 충성을 증명해요. Cái việc có ở đây đó chính là minh chứng cho sự trung tín của người đó, 그죠? đúng không ạ? 눈이 오나 비가 오나 계속 이 사람은 여기 있어요. Dù có mưa hay có nắng ạ thì vẫn liên tục ở đây ạ. 그게 충성입니다. Đó chính là sự trung tín ạ. 그게 성실이고. Đó chính là sự siêng năng ạ. 그 사람을 하나님이 다시 부르는 거예요. Và người đó Đức Chúa Trời sẽ gọi lại, kêu gọi lại ạ. 하나님이 더 큰 일을 하게 하려고. Để người đó làm công việc lớn hơn của Đức Chúa Trời ạ. 그게 하나님이 자기 일을 하시는 방식이에요. Đây chính là cái phương thức làm việc của Đức Chúa Trời ạ. 예. 그 두 번째를 보시면 Mọi người nhìn ở trong cái thứ hai ạ, 7절입니다. câu 7절. 7 ạ. 이삭이가 아브라함에게 말하여 가로되 내 아버지여 하니 그가 가로되 내 아들아 내가 여기 있노라. Isaac nói với Abraham cha mình, thưa cha, ông đáp, con ơi cha đây. 예, 이제 힘든 일을 하고 있는 중에 여기죠. Đây chính là cái việc ông đang ở trong cái hoàn cảnh khó khăn đúng không ạ? 그래서 아브라함은 아들을 데리고 지금 올라가고 있습니다. Bây giờ Abraham đang dẫn theo con trai để đi lên ạ. 그래서 여기 3절에 보시면 Câu 3. 아브라함이 아침에 일찍 일어나 나귀의 안장을 지우고 두 사왕과 그 아들 이삭을 데리고 번제에 쓸 나무를 쪼개 가지고 떠나 하나님의 자기에게 지시하시는 곳으로 갔더니 Vậy Abraham dậy sớm thắng lừa và đem hai đầy tớ của mình cùng con mình là Isaac đi theo. Ông cũng chặt củi để dùng cho tế lễ thiêu rồi lên đường đi đến nơi mà Đức Chúa Trời đã chỉ dẫn. 하나님의 명령을 듣고 그걸 실행하고 있는 중이죠. Tức là đây là đang trong lúc Abraham nhận theo chỉ thị của Đức Chúa Trời rồi thực hiện ạ. 4절에 제 3일이니까 또 3일 동안 그 길을 간 거예요. Đến câu 4 ạ, đến ngày thứ 3 tức là ông đã đi 3 ngày đường ạ. 그러니까 계속해서 말씀을 실행 중입니다. Tức là ông đang liên tục đang thi hành lời của Chúa ạ. 안 가고 싶겠죠. Chắc là cũng không muốn đi đâu đúng không ạ? 그 길 끝에는 아들을 죽여야 되는 그 장소가 기다리고 있잖아요. Tại vì đi đến nơi kia đó chính là địa điểm mà con trai mình sẽ phải chết ở đó đang chờ ạ. 그 중에 있어요. 그 중에. Ông đang ở trong việc đó ạ. 그때 갑자기 여기 3일 후에 이제 Nhưng mà rồi sau 3 ngày ạ, 5절에 이제 종들을 두고 아브라함과 이삭만 이제 하나님이 약속하신 그곳으로 가고 있어요. như câu 5 ông để lại các đầy tớ rồi lúc này chỉ có Abraham và Isaac hai người đi tiếp ạ. 근데 이삭이 좀 이상한 게 있습니다. Nhưng mà lúc này Isaac có một cái điều rất là kỳ ạ. Thấy rất là kỳ ạ. 하나님께 예물을 드리겠다라고 하는데 Rõ là 예물은 없어요. 지금. rõ là cha nói là đi dâng tế lễ cho Đức Chúa Trời nhưng mà lại không có sinh tế ạ. 이상하잖아요. Rất là kỳ đúng không ạ? 불도 있고 칼도 있는데
재물이 없어요. Có lửa, có củi, có dao nhưng mà lại không có sinh tế à? 그러니까 아들이 물어보게 되잖아요. Nên người con mới hỏi à? 아버지, Cha ơi, 양은 어디 있습니까? chiên đâu ạ? 아마 계속 궁금했을 거예요. Có lẽ là liên tục thắc mắc về điều này ạ. 계속. Liên tục ạ. 이삭은 참 이상한 아들이에요. Isaac là một người con trai rất là kỳ lạ, 말을 잘 안 합니다. không có nghe lời à? 말을 잘 안 합니다. À, không phải không có nghe lời mà là không có hay nói à? 왜냐하면 신앙이 좋은 사람이니까 그래요. Bởi vì là người có đức tin tốt à? 신앙이 좋은 사람은 말을 많이 하지 않습니다. Người mà có đức tin tốt thì không nói nhiều à? 왜 그런지 아세요? Mọi người biết tại sao à? 하나님을 믿으니까 그래요. Tại vì tin Đức Chúa Trời à? 안 믿으면 Nếu 하고 싶은 말이 많습니다. Nếu không tin ạ thì sẽ có muốn nói nhiều à? 왜 이렇게 하지? Tại sao làm thế này nhỉ? 왜 하나님은 이렇게 하지? Tại sao Đức Chúa Trời làm thế này nhỉ? 아까 제가 답은 뒤에 있다 그랬잖아요. Nãy tôi đã nói rồi, đáp án ở phía đằng sau à? 하나님 알려주기 전에 자꾸 막 물어봐. Trước khi Đức Chúa Trời cho biết thì cứ liên tục nói, cứ hỏi à? 이삭은 예수님을 정말 닮은 사람이었어요. Isaac là một người rất giống Đức Chúa Giêsu à? 여기 3일 동안 안 물어본 거예요. 3일 동안. Trong suốt 3 ngày đường Isaac không hỏi câu nào à? 지금에서야 물어보는 겁니다. Đến giờ này mới hỏi à? 왜 동물이 없어요? Tại sao lại không có động vật ạ? 그때 아브라함 아버지를 먼저 부르잖아요. Lúc đó đầu tiên là Isaac đã gọi cha của mình là Abraham à? 아버지. Cha, 내가 여기 있어 아들아. có cha đây. 얼마나 사랑스러운 대화입니까? Đây là một cái cuộc hội thoại yêu thương, yêu dấu biết bao à? 내 아버지여 7절에 Như câu 7 con nói, thưa cha, 내가 여기 있노라. con ơi, cha đây, 내 아들아. con ơi. 한국말로는요. 내 아버지여 내 아들아. Ở trong tiếng Hàn con nói là cha của con và con của cha. 그렇게 돼 있어요. Có ghi như vậy à? 얼마나 서로 친합니까? Cảm thấy thân thiết biết bao à? 아들아. Con trai à? 나의 아들아. Con trai của ta à? 아버지, 나의 아버지. Cha, cha của con. 내 아버지가 대답을 하잖아요. Và người cha có trả lời à? 나 여기 있어. Có ta đây. 여기는 있고 싶지 않은 여기예요. Ta đang ở đây nơi mà ta không muốn ở. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 아브라함 여기 있으면 안 될 것 같죠? Cảm giác như là Abraham không nên ở đây đúng không ạ? 자식을 죽여야 되니까. Bởi vì là bây giờ phải để con cái chết à? 우리의 모든 감정이 이곳을 싫어할 수 있어요. Tất cả mọi cảm xúc của chúng ta có thể ghét nơi này à? 근데 있어야 돼요. Nhưng vẫn phải ở à? 그럴 때가 꽤 있습니다. 그럴 때가 꽤 많이 있어요. Có nhiều khi là như vậy à? 나의 모든 감정 Mọi cảm xúc của chúng ta 이곳을 싫어해. ghét nơi này à? 단 하나의 이유는 하나님의 뜻이 여기 있기 때문에. Nhưng mà lý do duy nhất mình ở đây chỉ là vì đó là ý muốn của Đức Chúa Trời à? 내 육체도 Thể xác của mình à? 몸도 많이 힘드니까 이곳을 싫어할 수 있어요. Cơ thể của mình có thể mệt mỏi và ghét nơi này à? 감정도 싫고. Cảm xúc của mình cũng không thích à? 그런데도 여기 있어야만 할 때가 있습니다. Nhưng mà dẫu vậy thì mình vẫn có lúc là phải ở đây à? 하나님의 뜻이 있으니까. Vì có ý muốn của Đức Chúa Trời ở nơi này. 그 이외 외에는 아무것도 없을 때가 있어요. Có nhiều lúc là ngoài cái đó ra thì không có gì nữa à? 고난이 여기 이렇게 목까지 올 때 Có khi mà khổ nạn nó lên tận cổ của mình à? 성경은 그렇게 이야기합니다. Sách Kinh Thánh thì nói như vậy à? 성경 고린도전서 10장 13절 혹시 외우고 계실 수 있죠? Không biết là mọi người có thể học thuộc lòng câu Cô-rin-tô nhất đoạn 10 câu 13 không ạ? 사람이 감당할 시험 외에 시험 밖에는 너희가 당한 적이 없다. Đức Chúa Trời sẽ không ban cho anh em gánh nặng quá sức mình đâu. 그런데 정말 힘든 시험이 오면 그때 하나님이 피하게 해주신다. Nhưng khi mà có gánh nặng quá sức mình thì Đức Chúa Trời sẽ cho con đường để tránh né đúng không ạ? 그러니까 정말 힘든 게 오고 있음을 느낄 때가 있어요. Có những lúc mình cảm thấy cái điều thực sự khó khăn nó đang tới gần với mình à? 여기까지 시험이 Một 여기까지. sự thử thách đến tận đây à? 잡고 여기 이사야 7장을 보실까요? Chúng ta mở sang Ê-sai đoạn 7 à? 이사야 8장이네요. 8장. Ê-sai đoạn 8 à? 8장 8절입니다. Đoạn 8 câu 8 à? 8절 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc. Chảy vào Juda, 유다에 chảy 들어와서 tràn lan và 창이라고 ngập đến 목에까지 tận cổ. 미치리라. Ấy Emmanuel, 임마누엘이여 cánh 그의 nó 펴는 đang 날개가 내 ra, 땅에 giang ra che phủ cả xứ người. 평만하리라 하셨느니라. Người. 이제 아시리아가 이스라엘 그 유다 국가에 이렇게 쳐들어오는 장면인데요. Đây là cảnh mà Assyria tấn công Juda. 근데 그 공격이 아주 강해요. 아주 셉니다. Nhưng mà cái sự tấn công của họ rất là mạnh ạ.
유다 사람들이 힘들겠죠. Nên là những người Juda cảm thấy rất mệt mỏi và khó khăn đúng không ạ? 유다 왕이 그때 히스기야였는데 Vua của Juda lúc đó là Ezechia. 근데 그 공격이 이 적들이 딱 목에까지만 오겠다. Nhưng mà ở đây có nói là cái sự tấn công của họ kẻ địch nó chỉ đến tận cổ thôi ạ, ngập đến tận cổ ạ. 임마누엘이여. Emmanuel. 임마누엘 뜻이 뭐예요? Emmanuel có nghĩa là gì ạ? 하나님이 우리와 함께 계시다. Đức Chúa Trời ở cùng với chúng ta. 그러니까 여기까지라 이거. Bởi vậy nên nó chỉ đến đây thôi ạ. 임마누엘은 예수님의 또 다른 이름이잖아요. Emmanuel cũng là một cái tên khác của Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 여기까지. Đến đây ạ. 여기까지 오면 숨 쉴 수 있어요, 없어요? Đến đây thì có thở được nữa không ạ? 사람은 두 가지 방법으로 숨을 쉽니다. Con người có thể thở bằng hai cách ạ. 하나는 코와 입, 이 một là bằng mũi. 폐로 쉬어요, 폐로. Bằng phổi ạ. 코와 입, 그러니까 폐로 숨을 쉽니다. Đấy là dùng mũi và miệng rồi sau đó hít vào trong phổi ạ. 피부로도 숨을 쉬어요. Và cái thứ hai mình có thể hít thở bằng da. 진짜예요. Thực sự đấy ạ. 진짜예요, 진짜. Thực sự đấy ạ. 근데 수영장에 이렇게 몸이 잠기면 사람들이 겁이 나요. Nhưng mà khi mà cơ thể của mình xuống dưới nước ạ thì mình rất là sợ ạ. 피부가 숨을 못 쉬니까 그렇습니다. Tại vì da của mình nó không thở được ạ. 그리고 이 폐도 막 누르잖아요, 물이. Và lúc đấy áp lực của nước nó sẽ đè phổi của chúng ta đúng không ạ? 그러니까 겁나는 사람이 있죠, 그러니까. Nên là có những người rất là sợ đúng không ạ? 걸어갈 수 있는 수영장에 들어가도 겁을 내는 사람들이 있어요. Cũng có những người mặc dù đi vào trong một cái bể bơi có thể chạm chân và đi lại nhưng vẫn sợ ạ. 근데 하나님은 거기를 가게 하시거든요. Đức Chúa Trời để cho mình đi đến nơi đó ạ. 이거를 하게 하시잖아요. Đức Chúa Trời để cho làm điều này đúng không ạ? 어려움을 주시잖아요. Đức Chúa Trời cho khó khăn còn gì ạ? 그래도 임마누엘, Nhưng mà vẫn là Emmanuel ạ. 하나님이 우리와 함께 계시다. Đức Chúa Trời ở cùng với chúng ta ạ. 아버지, Cha ơi, 내 아버지요. cha của con ơi, 나 그래도 여기 있다. dẫu vậy vẫn có ta ở đây. 그래도. Dẫu vậy. 왜요? Tại vì sao ạ? 하나님의 약속이 있으니까요. Tại vì có lời hứa của Đức Chúa Trời ạ. 지금 우리는 더 확실한 약속이 있죠. Bây giờ chúng ta đang có lời hứa rõ ràng hơn, chắc chắn hơn đúng không ạ? 그래도 주님이 같이 있어요. Dẫu vậy Chúa vẫn ở cùng ạ. 심지어 주님 우리가 죽어도 같이 있습니다. Thậm chí là cho dù chúng ta chết thì Đức Chúa Trời cũng ở cùng ạ. 우리가 죽을지라도 주님이 우리랑 같이 있다. Cho dù chúng ta chết thì Chúa cũng ở cùng ạ. 그 여기에 있어요. 그 여기에. Mình có ở đây ạ. 주님의 일을 하고 있는 그 중에 주님은 거기 항상 함께 계셔요. Chúa luôn ở cùng nơi mà mình đang ở đó ạ. 그러니까 기독교 역사상 7천만의 순교자가 있죠. Bởi vậy nên ạ, khoảng 70 triệu người đã tử vì đạo ở trong dòng lịch sử. 주님이 같이 갔으니까 그 일을 통과할 수 있었던 겁니다. Bởi vì có Chúa ở cùng nên họ mới có thể bước qua được những việc đó. 죽음을 통과할 때도 임마누엘. Kể cả khi bước qua cái chết cũng Emmanuel. 죽음을 통과할 때도 그걸 극복할 수 있는 힘이 주어진다는 뜻이죠. Có nghĩa là cho dù có trải qua cái chết thì họ vẫn có cái sức lực để có thể khắc phục được điều này ạ. 목에까지만 딱. Nó đến đúng cổ ạ. 숨도 쉴 수 있고 Vẫn có thể thở ạ. 입을 열어서 기도할 수도 있고 Vẫn có thể mở miệng cầu nguyện ạ. 기도할 수 없는 정도의 어려움을 절대 안 주십니다. Đức Chúa Trời tuyệt đối sẽ không cho gặp phải khó khăn đến mức mà mình không có thể mở miệng cầu nguyện ạ. 내가 여기 있다 말할 수 있어야 돼요. Mình phải có thể nói rằng có con đây ạ. Có ta đây. 그러니까 아들이 물어보잖아요. Con trai đã hỏi đúng không ạ? 내 아버지. Cha con ơi. 아들이 물어보는데 하나님 물어본 게 아니죠. Không phải Đức Chúa Trời hỏi mà con trai hỏi ạ. 우리 이렇게 아는 가족들이 나에게 물어볼 수도 있어요. Có thể là gia đình của mình hỏi mình ạ. 갑자기 전화해가지고 너 어디냐? Đột nhiên gọi điện cho mình hỏi đang ở đâu vậy? 어디 있어야 될까요? Vậy thì mình sẽ phải nói là mình ở đâu ạ? 노래방? Karaoke ạ? 어디 있어야 될까요? Hay là mình phải ở đâu ạ? 주님이 명하신 그곳에 Mình ở nơi có Chúa ở cùng ạ? 부끄럽지 않는 그곳에 Nơi mà không xấu hổ ạ? 가족들끼리 물어봤을 때 부끄럽지 않은 곳에 있어야 돼요. Phải có một nơi mà khi gia đình hỏi mình không cảm thấy xấu hổ khi mà nói điều đó. 하나님의 약속이 있는 그곳에 계속 있어야 되죠. Mình phải liên tục ở nơi có lời hứa của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 힘들어도 있어야 되는 거예요. Cho dù mệt mỏi cũng phải ở cùng, phải ở đó ạ. 너무 힘들면 분명히 극복할 수 있는데도요. 이렇게 그만두게 되는 경우도 있어요. Có những trường hợp khó khăn mà rõ ràng mình có thể khắc phục được điều đó nhưng mà có trường hợp lại từ bỏ ạ. 그럴 수 있습니다. Có thể là như vậy ạ. 그래도 다시 그 여기로 돌아오는 거예요. Nhưng mà dẫu vậy mình vẫn quay lại đây ạ. 성경에 그 요한 뭐 이런 요한 아시죠? 요한. Nhưng mọi người biết răng không ạ? 베드로 아시죠? Hay mọi người biết Phêrô không ạ? 제자들 예수님 다 부인했잖아요.
Các môn đồ đều đã từ chối Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? Phủ nhận Đức Chúa Giêsu à? 다시 돌아오잖아요. Nhưng rồi họ lại quay lại à? 마가 주님 부인하고 도망가 버렸거든요. Mark đã phủ nhận Đức Chúa Giêsu rồi chạy mất à? 그리고 예수님을 다시 이렇게 만나게 되고 마가도 확실히 구원을 받게 되는데 Và rồi sau đó Mark gặp lại Đức Chúa Giêsu và đã chắc chắn về sự cứu rỗi à? 그리고 바울과 함께 선교 여행을 가기도 합니다. Và rồi còn đi du hành truyền giáo với sứ đồ Phaolô à? 너무 힘든 거예요, 근데. Là một chuyện rất là mệt mỏi à? Vất vả. 갈 수 있었거든요. Vẫn có thể đi à? 그래서 자기 생각이 너무 힘들었어요. Với suy nghĩ của mình thì thấy nó rất là mệt mỏi à? 그래서 그냥 고향으로 가버립니다. Nên là bỏ về quê luôn à? 하나님이 그를 버리셨을까요? Nhưng mà Đức Chúa Trời có bỏ đi người đó không à? 버리지 않으셨어요. Không à? Ngài không bỏ đi à? 다시 마가는 주님의 복음을 위한 그 길로 다시 돌아갑니다. Mark lại quay trở về con đường vì công việc của Chúa à? 그 여기로 다시 돌아가는 거예요. Quay trở về lại đây à? 계속 있으면 좋겠죠. Liên tục mà ở trong này thì tốt đúng không ạ? 내가 여기 없을지라도 다시 돌아가야 돼요. Nhưng mà cho dù mình đang không ở đấy thì mình cũng phải quay về lại đấy à? 다시 나 여기 있습니다라고 말할 수 있는 그곳으로 다시 가야 Mình 됩니다. phải quay trở về nơi mà mình lại có thể nói cái câu là có con đây à? 실패할 수 있습니다. Có thể thất bại à? 다시 돌아가는 거예요. Nhưng quay trở lại đi à? 이 성경 우리 마가복음 한번 보실까요? Chúng ta cùng mở sách Mark à? 마가복음 15장, 14장 51절입니다. Sách Mark đoạn 14 câu 51 ạ. 14장 51절. Sách Mark đoạn 14 câu 51 ạ. 한 청년이 벗은 몸에 배 혼이불을 두르고 예수를 따라오다가 무리에게 잡히매 Có một thanh niên đi theo Ngài, trên người chỉ có khoác một tấm vải gai, họ tóm lấy chàng. 52절 배 혼이불을 버리고 벗은 몸으로 도망하니라. Nhưng chàng tuột bỏ tấm vải, mình trần chạy trốn. 누굴까요? Là ai đây ạ? 이 청년이? Thanh niên này ạ? 에? Là ai ạ? 이름이 없는데. Ở trong này đâu có nói tên đâu ạ? 자기겠지 뭐. 마가 자신이겠죠. Chắc là Mark đúng không ạ? 마가가 이거 쓰고 있잖아요. Tại Mark đang ghi cái này mà. 자기예요, 마가 자신. Là chính Mark ạ. 예수님 따라가다가 자기가 잡힐 것 같으니까 옷 벗고 도망가 버린. Khi mà đi theo Đức Chúa Giêsu cảm giác như mình sẽ bị bắt nên là cởi cả áo ra để chạy trốn đúng không ạ? 그 마가가 쓴 복음이 마가복음이에요. Cái tin lành, cái sách Mark này là do Mark cái gì? 마가가 쓴 복음이 이 마가복음이에요. Tin lành mà Mark ghi chép này chính là sách tin lành Mark à? 마가가 무슨 자격이 있어서 이 복음서를 쓸까요? Mark có tư cách gì mà lại có thể ghi chép cái tin lành Mark này à? 마가는 12제자 중에 하나가 아니에요. 마가는 12제자 중에 한 사람이 아닙니다. Mark không phải là một trong 12 môn đồ đúng không ạ? 그러니까 사실 어떻게 보면 성경을 쓸 자격이 없는 것 Nên 같거든요. là nhìn một mặt nào đó thì ông không có tư cách để viết kinh thánh à? 근데 쓰잖아요. Nhưng ông vẫn viết đúng không ạ? 왜 그러지? Tại vì sao ạ? 마가는 죄인이니까 그래요. Đó là vì Mark là tội nhân nên mới vậy à? 마가는 실패자니까 그렇습니다. Vì Mark là kẻ thất bại nên mới vậy à? 하나님이 회복시키는 것을 경험했어요. Ông đã được trải nghiệm sự hồi phục của Đức Chúa Trời à? 여기도 실패했잖아요, 한번. Ở đây ông cũng đã thất bại một lần đúng không ạ? 사도행전 Công vụ các sứ đồ 13장입니다. đoạn 13. 13절. Câu 13. 마가복음 13장 13절입니다. Công vụ các sứ đồ đoạn 13 câu 13. 1차 전도 여행 중입니다. Đây là trong quá trình đi truyền giáo lần thứ nhất này. 13절에 바울과 및 동행하는 사람들이 바보에서 배 타고 밤빌리아에 있는 버가 이르니 요한은 저희에게서 떠나 예루살렘으로 돌아가고 Phaolô và các bạn đồng hành từ Paphos đắc tàu đến Pethge trong xứ Pamphylia, nhưng Giăng lìa họ trở về Jerusalem. 여기 요한은 마가의 또 다른 이름이에요. Giăng ở đây là một cái tên khác của Mark à? 전도하러 가다가 이 요한 마가가 힘이 들어서 그냥 집으로 고향으로 돌아가 버렸다는 Trong lúc 뜻입니다. truyền giảng cảm thấy mệt mỏi quá nên là Giăng Mark ở đây đã quay trở về quê hương của mình luôn à? 포기한 거죠. Tức là từ bỏ ạ. 목까지 이렇게 주어지니까 bởi vì 무서워서 포기한 거예요. bởi vì nó lên tận cổ rồi nên sợ mới từ bỏ à? 그래서 한동안 마가 요한은 여기라는 곳에 없었습니다. Tức là trong một thời gian Giăng Mark ở đây không có ở đó. 근데 다시 예루살렘으로 가서 교회에 거하게 됐어요. Nhưng mà khi quay trở về Jerusalem thì ông lại ở trong hội thánh à? 다시 여기에 돌아간 거죠. 다시 Ông 여기. lại quay trở về nơi ở đây à?
아브라함에게 처음 하나님이 나타날 때 말씀하셨던 그 여기. Là ở đây là nơi mà lần đầu tiên Abraham nhận được lời kêu gọi của Đức Chúa Trời à? 첫 번째 부르심 거기로 다시 간 거예요. Ông đã quay trở về nơi được kêu gọi lần đầu tiên à? 그때 하나님 또 부르십니다. Lúc đó Đức Chúa Trời lại kêu gọi à? 그래서 여기를 떠나면 안 된다는 거예요. Nên là không được rời khỏi ở đây à? 여기 15장 Đoạn 15 à? 15장 36절입니다. Câu 36 à? 수일 후에 바울이 바나바더러 말하되 우리가 주의 말씀을 전한 각성으로 다시 가서 형제들이 어떠한가 방문하자 하니. Sau đó ít lâu Phaolô nói với Barnaba, chúng ta hãy trở lại thăm viếng anh em trong mỗi thành mà chúng ta đã giao giảng đạo Chúa xem họ như thế nào. 두 번째 전도 여행을 가자 이렇게 결정을 한 거고요. Ông đã quyết định đến cái việc là đi truyền giáo lần thứ hai ạ. 그때 이제 바나바는 37절에 마가라 하는 그 요한도 같이 또 데리고 가려고 했습니다. Lúc đó Barnaba đã muốn dẫn theo Giăng gọi là Mark à? 37절이죠. Câu 37 đấy ạ. 마가 요한, 그죠? 마가 요한. Ở đây có nói là Giăng cũng gọi là Mark. 근데 요한 한번 실패를 했잖아요. Nhưng mà Giăng đã thất bại một lần rồi đúng không ạ? 그러니까 바나바는 아직 마가가 성장이 덜 됐다고 생각을 한 거예요. Tức là Barnaba suy nghĩ rằng 바울은. Phaolô thì suy nghĩ rằng là Giăng đã thiếu cái sự vẫn còn thiếu cái sự trưởng thành à? 그래서 38절에 바울은 밤빌리아에서 자기들 떠나 한 가지로 일하러 가지 아니한 자를 데리고 가는 것이 옳지 않다. Nhưng mà Phaolô ở câu 38 có nói là thì nghĩ không nên đem Mark theo vì Mark đã lìa bỏ hai người tại Pamphylia. 39절에 서로 심히 다투어 피차 갈라서니. Câu 39 họ tranh luận gay gắt đến nỗi là hai người phân rẽ nhau luôn ạ. 그러니까 바나바랑 사울은 위대한 사도였거든요. Phaolô và Barnaba là hai cái sứ đồ rất vĩ đại à. 근데 두 사람이 다툰 게 Nhưng mà hai người đã xảy ra tranh cãi à? 왜요? Tại vì sao ạ? 이 마가 때문에. Vì Mark ạ. 마가 나쁜 사람. Mark người xấu, tên xấu Mark. 그 사람 때문에 두 위대한 사도가 싸우잖아요. Vì Mark, vì người này mà hai sứ đồ vĩ đại đã tranh cãi đúng không ạ? 마가는 이 이야기를 들었을 때 굉장히 슬펐을 겁니다. Và có lẽ rằng khi mà Mark nghe được cái chuyện này thì chắc rất buồn ạ. 물론 바울의 말이 맞아요. Đương nhiên lời của Phaolô nói là đúng ạ. 마가는 아직 성장이 안 됐습니다. Mark vẫn chưa có trưởng thành đủ ạ. 증명이 돼 버렸잖아요. Nó đã trở thành sự minh chứng cho điều đó đúng không ạ? 그러니까 여기에 계속 다시 거해야 됐어요. Đáng nhẽ là ông phải liên tục ở trong kiệu hội thánh à? 거기서 다시 하나님이 마가를 또 불러요, 근데. Rồi ở trong khi mà ông ở trong đó thì Đức Chúa Trời lại kêu gọi Mark à? 그러니까 마가는 두 번이나 실패한 사람이죠. Mark là người bị thất bại những 2 lần đúng không ạ? 그래도 다시 거기 계속 있으니 하나님 다시 부릅니다. Nhưng mà khi mà ông ở trong đó thì Đức Chúa Trời lại kêu gọi ông lại à? 마가는 결국 바울을 도와주는 사람이 돼요. Cuối cùng Mark đã trở thành người giúp đỡ Phaolô à? 왜요? Tại vì sao ạ? 계속 거기 있었으니까. Tại vì ông liên tục ở đó. 다시 주님의 부르심에 화답해서 정말 큰 믿음을 가지고 고난을 이겨내는 사람이 됩니다. Ông đã trở thành người ứng đáp lại lời kêu gọi của Đức Chúa Trời và thông qua khổ nạn mà trở thành một người nhận được sự sử dụng lớn à? 그래서 바울이 죽기 전에 Bởi vậy nên trước khi sứ đồ Phaolô chết à? 마가에 대해서 이렇게 이야기해요. Ông đã nói với lại Mark à? 마가는 내게 유익을 주는 사람이다. Mark là người đã đem lại ích lợi cho tôi. 그게 바울이 죽기 전에 마가에 대해서 한 칭찬이에요. Đấy chính là lời khen mà Phaolô dành cho Mark trước khi chết à? 바울이 마지막에 쓴 책이 뭐죠? 바울이 마지막에 쓴 책이 뭐죠? Cái sách cuối cùng mà Phaolô ghi chép là sách gì ạ? 예, 디모데후서 Timôthê 2 ạ? 4장 Đoạn 4 ạ? 11절입니다. Câu 11 ạ? 함께 읽어보겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Chỉ Luca còn mắt một nào mình ăn Luca tiên ở Ne가 với 올 ta. 때 마가를 데리고 Hãy 오라. đem Mark đi theo 저가 với 나의 con 일을 유익하니라. vì Mark rất hữu ích cho chức vụ của ta. 마가 죽기 전에 마가가 언급돼 있죠? Trước khi chết thì Phaolô đã đề cập đến Mark đúng không ạ? 어떤 사람으로요? 어떤 사람으로 기록돼 있죠? Ở đây có ghi chép Mark là một người như thế nào ạ? 소용없는 사람? Có phải là một người vô ích, vô tích sự không ạ? 아니죠. Không đúng ạ. 정말 나에게 유익을 주는 사람. Là một người đem lại sự hữu ích cho chức vụ của ta. 마가는 결국 마가 복음을 썼습니다. Cuối cùng Mark đã trở thành người ghi chép tin lành Mark à? 성경을 쓰는 사람. Ông đã trở thành người ghi chép kinh thánh à? 진짜 위대한 사람이죠. Là một người rất vĩ đại đúng không ạ? 어떻게 해서 마가 복음을 쓸 수 있었을까요? Làm thế nào mà Mark lại có thể trở thành một người ghi chép sách tin lành Mark à? 이게 베드로가 왜 복음서를 안 썼는지랑 연관이 돼 있어요. Điều này cũng liên quan đến cái việc mà tại sao Phi-e-rơ lại không ghi chép sách tin lành à? 베드로 복음 이런 거 없잖아요. Không có tin lành Phi-e-rơ đúng không ạ? 대신에 마가복음이 있어요. Nhưng mà thay vào đó thì có tin lành Mark à?
베드로는 외국어를 잘 못했습니다. Phêrô thì không có giỏi nói ngoại ngữ à? 옆에 누가 있었을까요? Vậy thì bên cạnh phải có ai à? 지금 우리 마가 이야기하고 있습니다. Chúng ta đang nói đến Mark đấy ạ. 마가가 있었어요. Mark đã ghi chép ạ. 마가가 옆에서 계속 통역을 해줬어요. Mark ở bên cạnh liên tục thông dịch cho ạ. 마가의 아버지는 외국 사람이에요. Vì cha của Mark là một người nước ngoài ạ. 마가는 그래서 외국어를 잘합니다. Mark rất giỏi tiếng nước ngoài ạ. 베드로에게서 계속 말을 예수님에 대해서 듣고 그걸 그대로 통역을 했거든요. Và liên tục thông qua Phêrô, Mark nghe và thông dịch lại ạ. 이건 성경에 안 나옵니다. 그 이야기는 성경에 나오진 않습니다. Cái nội dung đó thì không có ghi lại ở trong Kinh Thánh à? 근데 교회의 역사 속에 나와요. 이 Nhưng mà nội dung đó thì được ghi chép ở trong lịch sử của hội thánh à? 마가는 베드로를 계속 도와줬습니다. Mark đã liên tục giúp đỡ Phêrô ạ. 그 전에 베드로가 마가가 회복되도록 계속 도와줬죠. Trước đó thì Phêrô liên tục giúp đỡ cái việc Mark hồi phục đúng không ạ? 왜냐면 마가가 실패해서 고향 예루살렘으로 돌아갔거든요. Tại vì là Mark đã thất bại và đi quay trở về quê hương là Jerusalem ạ. 거기 베드로가 있었어요. Và lúc đó thì có Phêrô ạ. 베드로가 계속 도와줍니다. Phêrô giúp đỡ Mark ạ. 교회 안에 회복이 있습니다. Và để cho ông hồi phục ở trong hội thánh ạ. 회복이 어디 있겠습니까? Sự hồi phục có ở đâu ạ? 마가 거기서 회복돼요. Mà Mark đã được hồi phục ở đó ạ. 그리고 바울에게도 유익한 사람이 됐고 Và Mark cũng đã trở thành một người hữu ích cho Phaolô ạ. 베드로에게는 더 유익한 사람이 됐어요. Và càng trở thành người hữu ích cho Phêrô ạ. 베드로가 모든 예수님에 대한 이야기를 마가에게 계속했습니다. Mọi câu chuyện về Đức Chúa Giêsu thì Phêrô liên tục nói với Mark ạ. 마가는 그걸 통역하면서 거의 예수님에 대해 생애에 대해서 외워버렸을 거예요. Và khi mà thông dịch ạ, gần như là Mark học thuộc lòng về cuộc đời của Đức Chúa Giêsu luôn ạ. 통역자에게 은혜가 있기를. Khi mà thông dịch thì có ân điển ạ. 진짜입니다. Thực sự đấy ạ. 진짜 은혜가 있어요. Thực sự có ân điển này ạ. 여러분 모를걸요? Mọi người sẽ không biết đâu ạ. 그죠? Vâng. 진짜 있습니다. Trên thực tế có đấy ạ. 마가가 복음서를 썼어요. Mark đã viết sách kinh lành, sách tin lành ạ. 계속 복음을 이제 목사가 전하다 보면 Khi mà liên tục truyền giao lời của mục sư ạ. 그럼 통역자는 목사님의 말을 거의 외웁니다. Gần như là thông dịch phải học thuộc luôn lời của mục sư ạ. 복음 말씀을 다 외웁니다. Sẽ phải học thuộc hết những cái nội dung về tin lành ạ. 그죠? 그래서 마가가 복음서를 썼어요. Bởi vậy nên là Mark đã ghi chép nội dung của tin lành ạ. 실패자가 복음서를 쓸 수 있다니 Một người thất bại cũng có thể ghi chép tin lành ạ. 얼마나 큰 은혜입니까? Đó là ân điển lớn biết bao ạ. 여기 있으니까 다시 하나님 불러주셨고 Vì ông ở đây nên nhận được sự kêu gọi lại ạ. 다시 그 여기로 갈 수 있잖아요. 그 여기 어려운 그곳. Ông lại có thể đi đến nơi khó khăn đó ạ. 그래서 복음서를 쓰기까지 하나님 쓰셨습니다. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời đã sử dụng cho đến khi mà ông có thể ghi chép được sách tin lành ạ. 실패해도 다시 돌아가면 돼요. Dù thất bại nhưng có thể quay trở lại ạ. 그러니까 임마누엘 하나님 거기 또 계시거든요. Bởi vì Emmanuel, Đức Chúa Trời của Emmanuel ở đó ạ. 실패는 거기에 있으라고 하나님 주신 건 아닙니다. Sự thất bại không phải là Đức Chúa Trời ban cho là để mình ở đó ạ. 내가 약함을 깨닫고 다시 강한 하나님께 돌아가라고 주신 거예요. Mà ban cho để mình biết được cái sự yếu đuối của mình và quay trở về với Đức Chúa Trời là đấng mạnh mẽ ạ. 실패가 나쁜 것 같지만 그렇게 나쁜 건 아닙니다. Sự thất bại có thể là điều không tốt nhưng mà nó không phải là một điều tồi tệ như vậy đâu ạ. 원래 나의 모습을 드러내기 때문입니다. Vốn dĩ cái đấy nó chỉ là đang bày tỏ cái hình ảnh của bản thân mình ra thôi ạ. 내가 누군지를 정확히 알 수 있어요. Để cho mình có thể biết chính xác mình là một người như thế nào ạ. 성공만 하면 교만해지기 쉽습니다. Thành công sẽ khiến cho mình dễ kiêu ngạo ạ. 계속 성공만 해봐요. Thử xem ạ, nếu cứ thành công mãi xem ạ, 얼마나 교만한데. sẽ kiêu ngạo biết bao ạ. 그래서 우리가 실패할 수도 있어요. Bởi vậy nên chúng ta có thể thất bại ạ. 일어나야 됩니다. Nhưng mà mình phải vực dậy ạ. 모세처럼 Giống như Môi-se ạ, 다시 일어나는 거예요. đứng dậy. 베드로처럼 다시 일어나는 거예요. Giống như Phêrô, đứng dậy ạ. 베드로는 3번이나 예수님을 부인했잖아요. Phêrô đã chối bỏ Đức Chúa Giêsu những 3 lần đúng không ạ? 그러니까 마가의 마음을 이해를 할 수 있었어요. Bởi vậy nên Phêrô có thể hiểu được tấm lòng của Mark ạ. 바울은 이해를 못했을 것 같아요. Phaolô chắc không hiểu được ạ. 바울은 실패한 적이 별로 없었어. Phaolô thì không có mấy lần bị thất bại ạ. 근데 베드로는 실패를 했잖아요. Nhưng mà Phêrô đã thất bại ạ. 마가를 사랑해주죠. Có thể yêu thương Mark đúng không ạ? 받아주고 Có thể tiếp nhận ạ. 같이 가자 해주고 Cùng nhau động viên đi lên ạ. 결국은 큰 일을 하게 만듭니다. Và cuối cùng làm cho có thể làm được việc lớn ạ. 교회 안에 베드로와 마가 같은 사람이 항상 있습니다. Trong đó luôn có những người giống như Phêrô và Mark ạ. 그래서 마가는 똑같이 이야기할 수 있을 거예요. Bởi vậy nên cũng có thể nói một điều tương tự giống như Mark ạ. 나 여기 있습니다. Có, con ở đây. 결국 큰 일을 어려운 일을 하게 되거든요. Cuối cùng là làm những việc khó và việc vất vả. 여러분도 그럴 겁니다. Và mọi người cũng sẽ vậy ạ. 이게 그냥 뭐 단계가 있는 게 아니라 이 여기는 계속해서 바뀌어요. Không phải là mình chỉ ở trong đây một cách tạm thời mà liên tục ở trong này và nó thay đổi ạ.
단계, 자이도안 그런 아, 뭐 không phải 단계가 있는 게 아니라 Không phải nó có một cái giai đoạn à? 이쪽 여기에 있다가 또 여기 이쪽 여기에 있고 막 그래요. Không phải là ở đây một lúc, sau một thời gian rồi ở đây lúc ạ? 그렇죠? Đúng ạ? 근데 여기 있어야 되는 건 확실해요. 어디든 여기에 있어야 돼요. Nhưng mà một điều chắc chắn là mình ở đâu đó nhưng mà mình phải ở đây à? 봉사를 많이 하다 보면 너무 힘들고 지칠 때가 있습니다. Khi mà phục vụ có những lúc mà mình cảm thấy rất là kiệt quệ và mệt mỏi à? 너 어디 있느냐? Con ở đâu? 여기 그래도 힘들지만 여기 있습니다라고 대답하면 좋아요. Nếu như mà mình có thể trả lời rằng mặc dù vất vả nhưng con vẫn ở đây thì 근데 tốt ạ. 그게 너무 힘들면 다시 저쪽 여기로 가야 돼. Nhưng mà vì mệt mỏi quá thì mình lại đi ra đằng kia ạ. 교회 아니요. Không phải là hội thánh à? 아니, 교회 안. À, ở trong hội thánh à? 봉사는 내려놔도 돼요. Thì mình có thể đặt để công việc phục vụ xuống à? 교회 안에 있으면 다시 힘을 받을 수 있으니까. Và ở trong hội thánh thì mình có thể nhận được lại sức à? 다시 하나님 부르십니다. Đức Chúa Trời lại kêu gọi à? 그러면 또 그 어려운 자리엔 여기에 있을 수 있어요. Bởi vậy nhờ đó mà mình lại có thể có ở cái vị trí khó khăn này à? 그렇게 계속 살다 보면은 주님이 주시는 마지막 여기가 있습니다. Và khi mà cứ tiếp tục sống như vậy thì sẽ có cái sự cuối cùng mà Chúa ban cho à? 거기가 마지막 여기예요. Và sự cuối cùng và cái nơi cuối cùng đó là ở đây à? 그래서 여기 요한계시록 저기 창세기 22장 Sang thế ký thứ 22 à? 마지막 여기입니다. Có con đây ở phía sau cùng à? 11절입니다. Câu 11 à? 11절. Câu 11 à? 여호와의 사자가 하늘에서부터 그를 불러 가라사대 아브라함아 아브라함아 하시는지라 아브라함이 가로되 내가 여기 있나이다. Nhưng thiên sứ của Đức Giê-hô-va từ trời gọi ông Abraham, Abraham, ông thưa có con đây. 왜 하나님이 갑자기 또 부르실까요? Tại sao Đức Chúa Trời lại đột nhiên lại gọi à? 아브라함이 이제 칼을 잡아서 이삭을 죽이려고 하는 딱 그때죠. Đúng lúc mà Abraham đang cầm dao và định giết Isaac đúng không ạ? 하나님이 딱 잠깐 그만해라 이거예요. 그만. Đức Chúa Trời gọi dừng lại. 이제 됐다. 충분히 증명됐다. Được rồi, đã chứng minh đủ rồi. 하나님이 그럼 뭘 주실까요? Đức Chúa Trời ban cho điều gì à? 결과 주죠. 결과. Đức Chúa Trời cho thấy kết quả à? 정말 주고 싶은 거. 정말 주고 싶으셨던 거. Cái điều mà thực sự muốn chết à? 주고 싶었던 거. À không ạ, em xin phép gì cả. Điều mà thực sự muốn cho à? 그게 뭐죠? Đó là gì ạ? 예수님인데. Là Đức Chúa Giêsu à? 여기 예수님이 나와요. Ở đây có nói đến Đức Chúa Giêsu à? Có xuất hiện Đức Chúa Giêsu à? 보실까요? Rồi cùng xem nha. 12절 Câu 12 ạ. 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 사자가 가라사대 그 아이에게 내 손을 대지 말라. 아무 일도 그에게 하지 말라. 네가 내 아들 독자라도 내게 아끼지 아니하였으니 내가 이제야 내가 하나님을 경외한 vì 줄 con 아노라. không tiếc con mình với ta dù là đứa con duy nhất của con. 예, 하나님이 아브라함의 마음 그 믿음을 드러내십니다. Đức Chúa Trời làm bày tỏ cái tấm lòng cũng như đức tin của Abraham. 이 말을 하시려고 하나님이 이 어려움을 주신 거예요. Đức Chúa Trời ban cho khó khăn để nói lời này à? 이 말 하시려고. Để nói lời này à? 그게 끝이 아니죠. Đó không phải là kết thúc đúng không ạ? 13절입니다. Câu 13. 아브라함이 눈을 들어 살펴본즉 한 수양이 뒤에 있는데 뿔이 수풀에 걸렸는지라. 아브라함이 가서 그 수양을 가져다가 아들을 대신하여 번제로 드렸더라. Abraham ngước mắt nhìn và thấy một con chiên đực sừng mắt trong bụi cây. Abraham bắt con chiên đực đó dâng làm tế lễ thiêu thay cho con trai mình. 하나님이 준비해 주셨잖아요. Đức Chúa Trời đã chuẩn bị đúng không ạ? Đã 뭘요? chuẩn bị cho 뭘? gì ạ? 수양을. Một con chiên đực ạ. 이게 하나님이 주고 싶었던 거라고요. 처음부터. Đây là điều vốn dĩ là từ ban đầu Đức Chúa Trời muốn ban cho rồi ạ. 답은 언제 온다고요? Đáp án luôn xuất hiện khi nào ạ? Ở đằng nào ạ? 나중에 온다고. Ở đằng sau ạ? 끝까지 가야 돼요. Phải đi đến cùng ạ? 그럼 거기 답이 있어요. Ở đó sẽ có đáp án ạ? 아, 하나님이 이 수양을 준비해 놓으셨구나. À, hóa ra là Đức Chúa Trời chuẩn bị sẵn con chiên đực. 이 수양은 누구를 의미하죠? Con chiên đực này là chỉ về ai ạ? 당연히 예수님이에요. Đương nhiên là Đức Chúa Giêsu rồi ạ. 예수님입니다. Là Đức Chúa Giêsu ạ. 이삭 대신 죽어야 될 그 양이 누구죠? Con chiên mà phải chết thay cho Isaac là ai ạ? 아담 대신 죽었던 그 동물은 누구를 의미합니까? Con động vật mà chết thay cho Adam đấy là ý nghĩa chỉ về ai ạ? 예수님이잖아요. Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 똑같아요. Đúng hệt ạ. 이삭을 번제로 드리려던 그 땅의 이름이 2절에 모리아 땅입니다. Và mảnh đất mà dâng Isaac lên, cái mảnh đất đó được nói ở trong câu 2 đó chính là Moria. 거기가 예루살렘이에요. Ở đó chính là Jerusalem ạ. 예루살렘에 시온 산이 있거든요. 산. Ở Jerusalem thì có núi Sion ạ.
이 모리아 산에 성전이 지어지고 Đền thờ được xây dựng ở trên đất Moria này ạ. 그곳에서 예수님이 돌아가시잖아요. Đức Chúa Giêsu đã qua đời ở đó đúng không ạ? 여기가 그곳이에요. 예수님이 죽으신 그곳. Nơi này chính là nơi đó, là nơi Đức Chúa Giêsu chết à? 그래서 14절에 아브라함이 그 땅 이름을 여호와 이레라 하였으므로 Nên trong câu 4 có nói rằng là Abraham gọi địa điểm đó là Jehovah cung ứng, 하나님께서 준비하신다. là Đức Chúa Trời chuẩn bị ạ. 그걸 아브라함이 깨달은 거예요. Abraham đã nhận biết được điều này à? 하나님이 그곳에 가면 준비해 주신다는 거예요. Tức 뭔가를 là 주신다. nếu như mà đến đó thì Đức Chúa Trời sẽ ban cho một điều gì đó. 계속 여기 있다 보면 하나님 반드시 주시는 좋은 결과들이 있다 이거예요. Nếu như mà liên tục cứ có ở đây thì chắc chắn sẽ có điều tốt đẹp gì đó Đức Chúa Trời ban cho. 그때 간증이 나오죠. Ở lúc đó sẽ có lời làm chứng thốt lên đúng không ạ? 찬송이 나오죠. Sẽ có sự ca ngợi đúng không ạ? 우리는 계속 이렇게 살아가고 있습니다. Chúng ta đang liên tục sống như thế này à? 여호와 이레 Jehovah Ire. 14절 오늘까지 사람들이 이기를 여호와의 산에서 준비되리라. 14절 뒤쪽이요. 14절 Ở phía 뒤쪽. cuối câu 14 có nói, vậy ngày nay người ta còn nói trên núi của Đức Giê-hô-va điều ấy sẽ được cung ứng. 예수님이 여호와의 산에서 준비돼서 죽으셨습니다. 우리를 위해서. Đức Chúa Giêsu đã được chuẩn bị ở trên núi của Đức Chúa Trời vì chúng ta. 예수님에 대한 이야기예요. Đây là lời tiên tri về Đức Chúa Giêsu ạ. 아브라함 이삭을 죽이려고 했잖아요. Abraham đã định giết Isaac đúng không ạ? 하나님 아버지는 예수님을 죽였습니다. Đức Chúa Trời là cha đã giết Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님을 상징하죠. Là tượng trưng cho Đức Chúa Giêsu đúng 이 không ạ? 모든 이야기가 예수님을 상징해요. Tất cả mọi câu chuyện này đều là tượng trưng cho Đức Chúa Giêsu ạ. 세상에서 우리가 신앙생활하는 목적이 무엇이냐? Mục đích thực hiện đời sống đức tin của chúng ta ở trong thế gian này là gì ạ? 사실 예수님을 드러내기 위해서요. Thực tế là để cho chúng ta bày tỏ về Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님 그쪽으로 계속 우리를 부르십니다. Đức Chúa Giêsu luôn kêu gọi chúng ta về nơi đó ạ. 예수님을 드러내는 목적을 위해서. Vì mục đích bày tỏ về Đức Chúa Giêsu ạ. 그래서 우리에게 어려움이 있는 거예요. Bởi vậy nên chúng ta mới có khó khăn ạ. 그리고 그건 반드시 성공을 합니다. Và nhất định thì sẽ thành công ạ. 우리가 여기 안에 있는 이상 그 목적은 반드시 달성이 될 겁니다. Nếu như mà chúng ta cứ ở trong này thì nhất định cái mục đích đó sẽ được hoàn tất ạ. 주님이 말씀하신 대로 이루어지거든요. Mọi thứ nó sẽ được thực hiện theo như lời của Chúa phán ạ. 우리의 기도 응답이 이루어집니다. Lời cầu nguyện của chúng ta sẽ được ứng đáp ạ. 그게 마지막 여기에 마지막. Và đó chính là ở đây cuối cùng xuất hiện trong này ạ. 여러분도 그렇게 살으셨잖아요. Mọi người cũng đã sống như vậy đúng không ạ? 어떤 분들은 그 마지막 여기를 경험한 적이 있을 겁니다. Có lẽ rằng cũng có những vị đã trải nghiệm cái sự có ở đây ở cuối cùng ở trong này ạ. 아, 하나님이 정말로 이것 때문에 나를 어렵게 하셨었구나. Hóa ra vì điều này mà Đức Chúa Trời để cho mình gặp phải khó khăn này. 그래서 어떤 분들은 그 전도에 성공을 하신 적도 있고, Cũng có người là đã thành công trước đó. 어떤 분들은 아직 어려운 그곳에 아직 있을 수도 있습니다. Cũng có người là vẫn đang ở nơi khó khăn đó ạ. 계속 이 여기는 계속 반복돼서 돌아가고 그래요. Vì cái sự có ở đây nó liên tục lặp lại ạ. 그러다가 우리는 영원한 여기 천국에 거할 겁니다. Và rồi sau đó chúng ta sẽ đi vào ở trong thiên đàng đời đời ạ. 계속 우리는 거기 있을 거예요. 이제. Chúng ta lúc đó sẽ ở trong đấy đời đời ạ. 주님과 함께. Cùng với Chúa. 이 일이 끝난 다음에 Sau khi việc này kết thúc ạ, 하나님께서 복을 주십니다. Đức Chúa Trời ban cho phước ạ. 마지막 여기에서는 복을 받는 자리예요. Cái từ có ở đây cuối cùng này chính là nơi nhận được phước ạ. 17절입니다. Câu 17 ạ. 17절. 내가 너에게 큰 복을 주고. Ta sẽ ban phước dồi dào cho con. 하나님 말씀하신 거예요. Đức Chúa Trời đã phán ạ. 그 여기가 3번 간 후에 마지막으로 주님이 복을 주시는. Sau khi có ở đây 3 lần ạ, thì cuối cùng Đức Chúa Trời ban cho phước ạ. 주님은 이 여기를 계속 우리를 돌리실 거예요. 계속. 우리를 계속 돌리실 겁니다. 이 여기. Chúa sẽ liên tục quay chúng ta ở trong này ạ. 여러분 어디 있습니까? Mọi người thì đang ở đâu ạ? 반드시 3곳 중에 한 곳에 있을 겁니다. Nhất định là mọi người sẽ ở một trong 3 nơi này ạ. 다른 데는 가지 마세요. Mọi người đừng đi nơi khác ạ. 다른 데는 가지 마세요. Mình đừng đi nơi khác ạ. 주님의 그런 약속이 계속 있는 이곳입니다. Mình phải luôn ở trong nơi mà có lời hứa của Chúa. 고난이 있어도 그걸 계속 감내하고 인내하는 그 여기에 있어야 됩니다. Dù có khổ nạn nhưng mà mình vẫn chịu đựng và cố gắng ở trong đó. 그럼 하나님의 약속이 성취가 되는 그 때가 옵니다. Nếu vậy thì nhất định sẽ đến thời điểm mà Đức Chúa Trời ứng đáp, thực hiện cái lời hứa của Đức Chúa Trời ạ. 여기까지 인도해 주신 하나님께 감사드리고 Cảm tạ ơn Đức Chúa Trời đã dẫn dắt thầy đến đây ạ. 그리고 계속 여기 계셔 주셔서 감사드리고 Cảm tạ ơn vì mọi người luôn ở đây ạ. 하나님이 여러분들에게 진짜 좋은 결과를 주시기를 간절히 바랍니다. Và thực sự rất mong rằng Đức Chúa Trời sẽ cho mọi người thấy được cái kết quả tốt ạ.
기도드리고 마치겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện kết thúc ạ. 하나님 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 우리를 구원해 주시며 또 교회를 주신 것 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã cứu vớt chúng con. 우리에게 좋은 여기를 주셔서 참으로 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài cho chúng con được tới ở nơi tốt. 각 사람에게 역사하시는 하나님을 믿습니다. Chúng con tin rằng Đức Chúa Trời là đấng làm việc trong mỗi người. 어디 있든지 주님과 함께 동행하며 또 임마누엘 하나님 경험할 수 있도록 도와주시옵소서. Cho dù ở nơi đâu thì nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ để cho chúng con luôn trải nghiệm Đức Chúa Trời là Emmanuel. 오늘 함께 해주심에 Chúng con 감사드리며 cảm tạ ơn Chúa vì Ngài luôn ở cùng với chúng con trong hôm nay. 예수님의 이름으로 Và chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘.